간단히 기도드리겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 사랑과 자비가 풍성하신 아버지 하나님, 저희를 구원하여 주심을 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng mắt đầy dẫy tình yêu thương và lòng thương xót. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu chúng con. 항상 저희들에게 주의 뜻을 알게 하시고 주의 뜻대로 살아갈 수 있는 힘을 주시기 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng là Chúa luôn luôn cho chúng con nhận biết ra ý muốn của Đức Chúa Trời là gì và ban cho chúng con sức lực để chúng con có thể làm theo đúng như ý muốn đó. 늘 우리가 모일 때마다 주님 합당한 마음을 저희들에게 허락해 주시고 또 주의 뜻을 분별할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con để mỗi khi chúng con nhóm họp lại thì Chúa ban cho chúng con có cái tấm lòng xứng đáng và ban cho chúng con có sức lực có thể phân biệt rõ ràng. 주님 저희들에게 늘 위로해 주시고 또 늘 주님으로 모든 일을 해결할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng Chúa ban cho chúng con sự khôn ngoan và giúp đỡ chúng con để chúng con có thể làm tất cả mọi việc đều bằng quyền năng của Chúa. 또 베트남에 복음을 전하는 귀한 일을 저희들이 감당하고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang được đảm trách công việc quý giá đó là việc truyền ra Việt Nam của Việt Nam. 부족한 건 많지만 주님을 의지하고 담대하게 이 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Mặc dù chúng con còn nhiều thiếu sót, tuy nhiên chúng con mong muốn rằng Chúa luôn giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể thực hiện công việc này. 저희가 더 하나 돼서 또 주의 뜻을 이루어갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng chúng con sẽ càng hiệp một với nhau hơn nữa và có thể hoàn tất được ý muốn của Chúa trên đất này. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa Giêsu là đấng yêu thương chúng con thành tâm cầu nguyệnในdanh Chúa Giêsu Christ. 아멘. 고린도 후서 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2. 고린도 후서 6장입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 6. 고린도 후서 6장 Cô-rinh-tô 2 đoạn 6. 1절입니다. Câu 1. 우리가 하나님과 함께 일하는 자로서 너희를 권하노니 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라. Vì cùng làm việc với Đức Chúa Trời, chúng tôi ngài xin anh em đừng nhận ân điển của Ngài một cách đối. 2절 Câu 2. 가라사대 내가 은혜 베풀 때에 너를 듣고 구원의 날에 너를 보았다 하셨으니 보라 지금은 은혜 받을 만한 때요 지금은 구원의 날이다. Vì Ngài phán rằng ta đã nhận lời ngươi trong kỳ thuận tiện, ta đã cùng mọi ngươi trong ngày cứu rỗi, thì hiện nay là kỳ thuận tiện, thì hiện nay là ngày cứu rỗi. 예, 오늘 1절 말씀을 좀 생각해 보도록 하겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về câu 1 nhé. 우리가 하나님과 함께 일하는 자로서 너희를 권하노니 Vì cùng làm việc với Đức Chúa Trời, chúng tôi ngài xin anh em ạ. 우리라는 것은 사도 바울과 디모데 이름을 가리키는 거죠. Chúng tôi ở đây là chỉ sứ đồ Phaolô và người đồng hành cùng với Phaolô là Timôthê. 그리고 너희를 권하노니 Và ở đây có nói rằng ngài xin anh em ạ. 너희는 이 고린도 교회 성도들을 가리키는 거잖아요. Anh em ở đây là chỉ các thánh đồ, thánh quân đồ ạ. 이 사도 바울은 자신을 하나님과 함께 일하는 자다라고 소개하고 있습니다. Và sứ đồ Phaolô thì đang giới thiệu rằng họ chính là người cùng làm việc với Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 하나님과 함께 일하는 자들이잖아요. Chúng ta là những người cùng làm việc với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그래서 오늘 이제 일하는 것이 무엇인지, 일이라는 것이 무엇인지, 일이 무엇인가? Ngày hôm nay 무엇인지 우리가 배워보자고요. hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về làm việc là như thế nào và làm việc là công việc là như thế nào ạ? 그리고 하나님과 함께 일하는 것이 어떤 의미를 갖고 있는지. Và cái câu nói rằng cùng làm việc với Đức Chúa Trời đó thì đem theo cái ý nghĩa gì ạ? 예, 그리고 우리가 무슨 일을 해야 하는지 예, 그렇게 좀 생각해 보도록 해보겠습니다. Và chúng ta cần phải làm những công việc gì? Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những điều đó ạ.
일단 일이라는 것은요, 하나님이 우리에게 주신 하나님의 섭리입니다. 섭리. Trước tiên công việc ạ, đó chính là cái món quà mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta đấy ạ. 하나님이 첫사람 아담을 만드시고 Đức Chúa Trời Ngài đã sáng tạo ra người đầu tiên là Adam ạ. 일을 맡기셨어요. Và Ngài đã giao phó việc cho Adam ạ. 예, 아담이 에덴 동산에서 놀고 먹은 게 아닙니다. Không phải là Adam ăn chơi ở vườn Eden đâu nhá. 예, 에덴 동산에서 무슨 일을 맡기셨습니까? Đức Chúa Trời đã giao phó gì cho Adam ạ? 예. 에덴을 다스리고 지키라고 하셨잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời đã nói với Adam rằng con hãy gìn giữ cai trị vườn Eden và gìn giữ và cai trị vườn Eden hay sao? 모든 짐승에게 이름을 붙여주는 그런 일을 했습니다. Và Adam đã làm cái công việc là đặt tên cho tất cả các loài động vật ạ. 예수님께서 말씀하시기를 Và Đức Chúa Giêsu có phán rằng ạ, 내 아버지께서 이제까지 일하시니 나도 일한다. Cha ta vẫn đang làm việc cho đến bây giờ, ta cũng làm việc như vậy ạ. 하나님도 일하시거든요. Tức là Đức Chúa Trời Ngài cũng đang làm việc ạ. 우리 창조의 일을 하나님 하셨고요. Và công việc sáng tạo ạ, thì Đức Chúa Trời đã làm công việc đó ạ. 그리고 능력의 말씀으로 지금도 만물을 붙드신다고 했습니다. Và trong sách Kinh Thánh cũng đã nói rằng là ngay cả bây giờ Đức Chúa Trời Ngài cũng dùng lời quyền năng của Ngài mà nâng đỡ muôn vật ạ. 지금도 하나님은 일하고 계시는 거예요. Nghĩa là ngay cả bây giờ Đức Chúa Trời Ngài cũng đang làm việc đấy ạ. 오늘 있다가 내일 아궁이에 던지우는 들풀도 하나님이 입히신다고 그랬죠. Và trong sách Kinh Thánh cũng đã nói rằng cái hoa cỏ ngoài đồng ạ, nay còn sống mai chết đi nhưng mà Đức Chúa Trời cũng mặc đẹp cho nó, đúng không ạ? 여기 하노이에 보니까 아주 예쁜 꽃들이 많이 피었더라고요. Và thầy đến Hà Nội thì thấy là ở Hà Nội thì có nhiều cái loài hoa rất đẹp nó nở ra. 그 꽃을 누가 피우셨을까? Và cái hoa, những cái bông hoa đó ai đã khiến cho nó nở ra như vậy ạ? 하나님이 피우신 거예요. Đó là Đức Chúa Trời đã khiến cho nó nở ra như thế đấy ạ. 하나님이 일하시는 겁니다. Nghĩa là Đức Chúa Trời đã làm việc đấy ạ. 그리고 예수님도 일하셨잖아요. Và Đức Chúa Giêsu Ngài cũng đã làm việc, đúng không ạ? 예수님의 육신의 아버지 요셉은 일찍 죽었습니다. Và bố của Đức Chúa Giêsu là Joseph ạ. Bố về mặt thể xác của Đức Chúa Giêsu là Joseph ạ, thì đã qua đời sớm ạ. 어릴 때부터 가장 역할을 하고 힘들게 일하셨어요. Thế là ngay từ lúc còn nhỏ Đức Chúa Giêsu đã đóng cái vai trò là trụ cột của gia đình, gia trưởng của gia đình và đã làm việc cực nhọc ạ. 그리고 예수님이 공생애를 시작하시면서 Và từ lúc mà Đức Chúa Giêsu bắt đầu cái đời sống công khai ạ, 얼마나 바쁘게 일하셨습니까? thì Ngài đã làm việc bận rộn biết bao nhiêu ạ. 잠을 못 주무시고 Ngài không ngủ được. 때로는 식사도 못할 정도로 Và đôi khi bận đến mức mà không có thời gian để mà ăn cơm ạ. 일을 하셨다는 거죠, 그죠? Lời đó có nghĩa là Ngài đã làm việc, đúng không ạ? 데살로니가 후서에 보면요, Ở trong sách Tesalonica 2 누구든지 일하기 싫어하거든 뭐 하라고 그랬어요? đoạn 3 thì có câu Kinh Thánh nói rằng nếu ai không muốn làm việc thì như thế nào ạ? 먹지도 말라. Thì cũng đừng ăn ạ. 그죠? 그게 하나님의 원칙이거든요. Đấy là cái quy tắc của Đức Chúa Trời ạ. 이 고린도 후서 9장에 보시면요, Chúng ta xem ở trong sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 ạ. 고린도 후서 9장 Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 ạ. 10절입니다. Câu 10 ạ. 심는 자에게 씨와 먹을 양식을 주시는 이가 너희 심을 것을 주사 풍성하게 하시고 너희 의의 열매를 더하게 하시리니. Đấng cung cấp hạt giống cho người gieo và bánh làm thức ăn sẽ cung cấp hạt giống cho anh em, làm cho anh em sinh sôi nảy nở, cũng sẽ gia tăng bông trái công chính của anh em. 이게 심는 자는 일하는 자잖아요. Người gieo là người làm việc mà, đúng không ạ? 그러니까 일하는 자에게 양식을 주시는 겁니다. Tức là Chúa sẽ ban lương thực cho người làm việc ạ. 그래서 일이라는 것은 하나님이 사람에게 정하신 뜻이라고 볼 수 있어요. Thế nên là công việc ở đây có thể thấy nó đem theo cái ý nghĩa là Đức Chúa Trời đã định ra cho con người ạ. 사람은 일을 해야 돼요. Con người thì phải làm việc ạ. 일하지 않으면은 이 문제가 생깁니다. Bởi vì nếu như mà không làm việc thì sẽ phát sinh vấn đề ạ. 일이 있어야 규칙적인 생활을 할 수가 있죠. Phải có công việc thì mới có thể sinh hoạt đúng quy tắc được, đúng không ạ? 일이 없으면은 Còn nếu như không có công 이 việc 생활 패턴이 망가지게 되죠. thì cái hình mẫu đời sống sẽ bị hủy hoại ạ. 그럼 밤에 잠도 안 오고 Thế thì ban đêm cũng không ngủ được ạ. 밥을 먹어도 맛있지가 않고 Ăn cơm cũng không thấy ngon ạ.
뭔가 문제가 생기는 거예요. Nghĩa là có vấn đề gì đó sẽ phát sinh đấy ạ. 이 전도서 한번 보시죠. Chúng ta xem sách truyền đạo nhé. 전도서 Sách truyền đạo ạ. 3장입니다. Đoạn 3. 전도서 3장 13절. Sách truyền đạo đoạn 3 câu 13. 사람마다 먹고 마시는 것과 수고함으로 낙을 누리는 것이 하나님의 선물인 줄을 또한 알았도다. Hơn nữa, ai nấy hãy ăn, uống và hưởng phước của công lao mình, vì đó cũng là sự ban cho của Đức Chúa Trời. 예. 수고함으로 낙을 누리는 것이 하나님이 주신 선물이잖아요. Việc mà được ăn uống hưởng phước của công lao mình, đó là sự ban cho, là món quà 그러니까 Đức Chúa Trời ban cho, 사람에게 đúng không ạ? 이 일이라는 거 참 중요한 거예요. Thế nên là cái việc mà làm việc là một cái điều 예, thực sự rất 우리는 quan trọng. 일을 하면서 보람을 느끼고 성취감을 느낍니다. Bởi vì trong lúc mà chúng ta làm việc thì chúng ta cảm nhận được là nó có ý nghĩa và cũng cảm thấy rằng là mình đã được thành tựu ạ. 예. 그렇죠? Đúng không ạ? 자, 그런데 Tuy nhiên 예수님은 ạ, Đức Chúa Giêsu ạ, 썩을 양식을 위하여 일하지 말고 영생하도록 있는 썩지 않을 양식을 위하여 하라 이렇게 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài đã nói rằng đừng làm việc vì thức ăn hay hư nát mà vì thức ăn còn mãi đến sự sống đời đời ạ. 이 썩을 양식 Thức ăn hay hư nát ạ. 갈라디아서에 보면은 육체로부터 심는 자는 육체로부터 썩을 것을 거둔다라고 말씀하셨죠. Ở trong sách Galati đoạn 6 có câu Kinh Thánh đã nói như thế này đúng không ạ? Kẻ gieo cho xác thịt sẽ bởi xác thịt mà gặt sự hư nát, đúng không ạ? 예, 이 썩어진 것, 썩어질 것, Cái sẽ hư nát, cái bị hư nát 그 ạ. 나쁜 게 아니고요. Đó không phải là cái xấu ạ. 영원하지 않다라는 말이거든요. Mà cái lời đó có nghĩa là nó không có đời đời ạ. 썩지 않을 것, 이 영원한 거잖아요. Còn cái mà không hề hư nát đó là cái thứ 그래서 đời đời, đúng không ạ? 이게 세상 일과 이 하나님의 일을 구분하고 있는 겁니다. Và điều này đang phân biệt ra công việc của Đức Trời và công việc của thế gian này 그 nhé. 세상 일은요, Thế là việc của thế gian này ạ, 이게 썩어지는 거예요. thì những cái việc đó nó sẽ trở nên hư nát ạ. 영원하지 않다는 겁니다. Lời đó có nghĩa là nó không có đời đời ạ. 이 세상에 영원한 게 없잖아요. Ở trên thế gian này không có cái thứ nào đời đời, đúng không ạ? 한 세대는 오고, 한 세대는 가고, 한 세대는 가되. Thế hệ này đến rồi, thế hệ này qua đi rồi thế hệ khác lại đến ạ. 계속 바뀌죠. Cứ liên tục thay đổi như vậy ạ. 그래서 우리는 주님의 일을 또한 해야 되는 거예요. Thế nên 주님의 là 일. chúng ta cũng cần phải làm công việc của Chúa nữa ạ. 바울 사도가 디모데에게 Sứ đồ Phaolô đã nói với Timôthê ạ, 저희가 다 자기 일을 구하고 그리스도 예수의 일을 구하지 아니하되 ai nấy chỉ quan tâm đến lợi ích riêng của mình mà không quan tâm đến lợi ích của Đấng Christ ạ. 자기 일과 주의 일을 구분하셨거든요. Tức là đã phân biệt ra lợi ích ở đây là công việc đấy ạ. Đã phân biệt ra công việc của bản thân và công việc của Chúa đấy ạ. 로마서에 보면은 Và ở trong sách Roma 하나님의 사업이라는 말이 나오죠. còn xuất hiện cái cụm từ là công việc của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 하나님의 일이 있다는 겁니다. Nghĩa là có việc của Đức Chúa Trời đấy ạ. 우리 이제 직장 다니시는 분하고 Những người mà đi làm việc ở công ty, 자기 사업을 하는 분들하고 rồi những cái người mà tự làm công việc, làm kinh doanh của mình á, 조금 다를 수 있잖아요. thì có thể là khác nhau đúng không ạ? 그 큰 식당에 손님이 가득하면은 Ở một cái quán ăn, một nhà hàng to lớn á mà đông khách 직원들은 짜증이 납니다. thì nhân viên sẽ kiểu cảm thấy bực bội ạ. 손님 좀 그만 왔으면 좋겠다. Ôi, ước gì khách đừng có đến nữa, 적당히 와야죠. đến vừa phải thôi chứ. 나중에 막 화가 나요. Và sau này cứ đông khách như thế vậy thì bực mình ạ. 근데 사장님은 어떨까요? Nhưng mà chủ quán thì sao ạ? 사장님은 기쁘죠. Chủ quán thì rất vui ạ. 자기 일이 되면 다 기쁜 거예요. Nếu như là việc của bản thân á, thì sẽ cảm thấy vui ạ. 자기 사업하는 분들은요 주말도 없습니다. Đối với những người mà người ta làm kinh doanh á, thì cũng không có ngày chủ nhật ạ. 밤낮이 없습니다. Không có ngày hay đêm đâu ạ. 그 일을 하면 할수록 더 기쁜 거예요. Tức là những người đó khi mà họ càng làm việc của họ bao nhiêu thì họ càng cảm thấy vui bấy nhiêu ạ. 그렇지 않아요? Đúng không ạ?
자, 우리도 이 하나님의 일을요, 우리의 일, 나의 일로 여겨야 됩니다. Và chúng ta cũng thế, chúng ta phải coi công việc của Đức Chúa Trời này là công việc của mình ạ. 하나님 우리에게 일을 맡기십니다. Đức Chúa Trời giao công việc của Ngài cho chúng ta. 우리는 일하는 자이고 Chúng ta là những người làm việc ạ. 또 특별히 하나님과 함께 일하는 자입니다. Và đặc biệt chúng ta là những người cùng làm việc với Đức Chúa Trời ạ. 하나님과 함께 일한다는 것은 Cái câu nói rằng ạ, cùng làm việc với Đức Chúa Trời ở đây, 하나님이 함께 하시겠다는 약속이에요. lời đó có nghĩa là lời hứa mà Đức Chúa Trời hứa rằng Ngài sẽ ở cùng với chúng ta đấy ạ. 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로 나를 혼자 두지 아니하셨도다. Đấng đã sai ta vẫn ở với ta, không để ta một mình, vì ta luôn luôn làm những điều làm đẹp lòng Ngài ạ. 예수님이 하나님의 일을 할 때 하나님 함께 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu, khi Đức Chúa Giêsu làm công việc của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời đã ở cùng với Đức Chúa Giêsu. 하나님은 임마누엘의 하나님이셔요. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của Emmanuel ạ. 임마누, 우리와 함께라는 뜻입니다. Emmanuel ở đây ạ, có ý nghĩa là ở cùng với chúng ta. 엘은 엘 하나님이거든요. Còn En là Đức Chúa Trời ạ. 하나님 함께 하시는 거예요. Cái câu Emmanuel có nghĩa là Đức Chúa Trời 그러니까 ở cùng với 주님의 chúng ta. 일을 하면 할수록 Thế nên khi mà chúng ta càng làm công việc của Đức Chúa Trời bao nhiêu ạ, 하나님을 더 알게 돼요. thì chúng ta sẽ càng biết về Đức Chúa Trời bấy 하나님 nhiêu ạ. 함께 계시기 때문에 그렇죠. Và bởi vì Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta cho nên mới có thể biết về Ngài hơn như vậy. 그리스도의 고난이 우리에게 넘치는 것 같이 그리스도의 위로도 우리에게 넘치는도다. Vì như sự đau đớn của Đấng Christ tràn đầy trong chúng tôi thể nào, thì nhờ Đấng Christ mà sự an ủi của chúng tôi cũng tràn đầy thể ấy. 심는 이에게 씨와 먹을 양식을 주시는 분이 하나님이십니다. Đức Chúa Trời chính là đấng luôn đã ban lương thực cho người. Gieo giống ạ. 그리고 하나님과 함께 일하는 것은요. Và cái câu nói rằng cùng làm việc với Đức Chúa Trời ở đây 하나님의 일에 동참되는 거예요. có nghĩa là được cùng tham gia vào công việc của Đức Chúa Trời đấy. 그러니까 우리가 하고 있는 이 일이 하나님의 일이 하나님의 일, 하나님의 일이라는 것을 알아야 됩니다. Thế nên là cái công việc của Chúa mà hiện chúng ta đang được giao và làm thế này thì chúng ta phải luôn nghĩ rằng đó là công việc của Đức Chúa Trời ạ. 우리는 교회에 많은 일들을 하면서도 하나님의 일이라는 것을 잊어버립니다. Bởi vì có thể là mặc dù trong khi chúng ta đang làm nhiều công việc ở trong hội thánh nhưng chúng ta lại quên mất đi rằng đó là công việc của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님의 일이라는 것을 잊어버리는 순간 Và trong cái khoảnh khắc mà chúng ta quên đi rằng đó là công việc của Đức Chúa Trời 그 일의 가치가 너무 작아지는 거예요. thì cái giá trị của công việc đó sẽ trở nên rất nhỏ. 그죠? Đúng không ạ? 그러나 아무리 작은 일이라고 할지라도 Nhưng mà cho dù đó là một cái công việc nhỏ đến đâu đi chăng nữa, 이것이 하나님의 일이라면 nhưng mà nếu như cái công việc đó là công việc của Đức Chúa Trời ạ, 그 가치가 엄청 커지죠. thì cái giá trị của nó sẽ trở nên rất là lớn, đúng không ạ? 우리가 요리하는 일은 작은 일일 수 있습니다. Cái việc mà nấu ăn có thể đó là một việc nhỏ nhặt ạ. 그런데 대통령의 요리사다. Nhưng mà là người nấu ăn cho tổng thống ạ. 그럼 그 요리사는 대단한 분이에요. Thì cái người nấu ăn đó là một người thực sự tuyệt vời, đúng không ạ? 운전하는 일은 사소한 일일 수 있습니다. Có thể cái việc mà chạy xe, lái xe là một cái việc nhỏ nhặt thôi, 근데 대통령의 운전사다. nhưng mà lại là tài xế của tổng thống ạ. 그 사람은 특별한 사람이죠. Thì cái người đó là cái người đặc biệt, đúng không ạ? 우리 역대상 9장을 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách Sử Ký Nhất ạ. 역대상 9장입니다. Sử Ký Nhất đoạn 9 ạ. 31절 보시죠. Đoạn 9 câu 31 ạ. 고라 자손 살룸의 장자 마띠디아라고 하는 레위 사람은 남비에 지지는 것을 맡았으며 Còn Matithia người Levi, con trưởng nam của Salom, thuộc về dòng Cora, lo việc nướng bánh tế lễ. 이 남비에 지진다. Lo việc nướng bánh tế lễ. 이 제사에 쓸 그 제사용 빵을 굽는 일을 말하는 겁니다. Tức là đang nói về cái việc mà nướng cái bánh để dùng cái bánh đó dâng tế lễ đấy ạ. 이 남비에 지지는 거 이거 뭐 큰일 아니잖아요. Cái việc nướng bánh như vậy đó không phải là một việc lớn mà, đúng không ạ? 어제도 오늘도 주방에서 남비에 지지는 일을 하신 분이 계십니다. Và hôm qua hay hôm nay vậy cũng có những người đã làm cái công việc là nấu nướng ở trong bếp ạ.
큰 일 했다고 생각이 들까요, 우리가? Mà chúng ta có nghĩ những cái việc đó là việc lớn không ạ? 큰 일이라고 생각하지 않잖아요. Thường là chúng ta không có nghĩ những việc đó là việc lớn đúng không ạ? 어제 준 형제님이 맛있는 거 만들어 주셨는데 Hôm qua người Nhân Trung đã nấu món ngon cho ạ. 그런데 하나님과 그것이 관련이 돼 있으면 Nhưng mà nếu như cái công việc đó nó được kết nối với Đức Chúa Trời ạ, 이것이 결코 작은 게 아니에요. thì cái việc đó tuyệt đối không phải là một việc nhỏ đâu ạ. 이 남비에 지지는 게 이게 성경에 기록돼 있습니다. Cái việc nấu nướng đó đã được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh đấy ạ. 이게 중요하지 않으면 여기 기록됐겠어요? Nếu như cái việc đó không phải là một việc quan trọng ạ, thì liệu rằng Chúa có ghi chép ở đây không ạ? 이 역대상 9장에는 예루살렘에서 하나님의 일을 하는 레위 사람들의 이야기가 기록돼 있습니다. Trong sách Sử Ký Nhất đoạn 9 này thì có nói về những công việc phục vụ mà những người Lê-vi phục vụ ở đền thờ Jerusalem ạ. 27절입니다. Câu 27 ạ. 저희는 하나님의 전을 맡은 직분이 있으므로 전 사면에 유하며 아침마다 문을 여는 책임이 있었더라. Ban đêm họ ở chung quanh nhà của Đức Chúa Trời vì họ có trách nhiệm canh giữ, mỗi buổi sáng họ phải mở cửa. 네, 여기 이제 문지기도 있었고요. Ở đây cũng có cái việc canh giữ cửa ạ. 또 어떤 제사 쓰는 기명의 그 재고를 관리하는 그런 사람들도 있었고요. Rồi cũng đã có những cái người mà trông coi và quản lý những cái vật dụng ở trong đền thờ để dâng tế lễ. 뭐 큰일 아니잖아요. Đó là những công việc không phải là công việc lớn đúng không ạ? 그런데 이것이 하나님의 일이라고 말씀하셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã nói rằng những việc này là việc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 전을 맡아서 관리하는 사람들이다. Họ có trách nhiệm canh giữ. 27절에 Câu 27 ạ. 하나님의 전을 맡은 직분이 있으므로 하나님의 성전을 맡았다라는 거잖아요. Họ ở chung quanh nhà của Đức Trời vì họ có trách nhiệm canh giữ. Cái lời này có nghĩa là Đức Trời đã giao phó công việc đó cho họ đúng không ạ? 그러니까 이게 하나님의 일이다라는 거예요. Cái lời này có nghĩa là đây chính là công việc của Đức Chúa Trời đấy ạ. 어떤 일이든 하나님과 연결됐을 때 그것이 커지는 겁니다. Và dù là công việc nào chăng nữa, nếu như cái công việc đó được kết nối với Đức Chúa Trời thì công việc đó sẽ được trở nên lớn ạ. 고라라고 하는 사람이 Và có một người tên là Cô-ra 당을 만들어서 모세와 아론을 대적했잖아요. đã lập một phe đảng cho riêng mình và đã chống đối lại Môi-se và A-rôn đúng không ạ? 고라는 레위인이고 하나님의 일을 하는 사람이었어요. Cô-ra là người Lê-vi và là người làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 왜 모세와 아론을 대적했습니까? Nhưng mà tại sao Cô-ra lại chống nghịch lại Môi-se và A-rôn ạ? 자기가 하고 있는 일이 작다라고 생각을 한 거예요. Bởi vì nghĩ rằng công việc mà mình đang làm là một công việc nhỏ nhặt ạ. 자기가 하고 있는 일에 하나님을 빼버린 겁니다. Và bỏ Đức Chúa Trời ra khỏi cái công việc mà mình đang làm ạ. 예, 모든 것은요 하나님과 관련돼 있을 때 커지는 겁니다. Tất cả công việc khi nó được kết nối với Đức Chúa Trời nó sẽ được trở nên lớn ạ. 예, 이 세상에 큰 일, 위대한 일이 얼마나 많습니까? Và ở trên thế giới này có biết bao nhiêu những công việc lớn, những công việc vĩ đại ạ. 이 세상에 중요한 일이 얼마나 많습니까? Và ở trên thế giới này có biết bao nhiêu công việc quan trọng ạ. 그런데 하나님이 빠져 있는 것이 세상 일이잖아요. Nhưng mà những cái công việc mà không có Đức Chúa Trời ở trong đó thì đó là những công việc của thế gian này đúng không ạ? 그 썩을 양식입니다. Và đó là cái hạt giống hay hư nát đấy ạ. 그러나 하나님과 연결돼 있는 모든 일들은요. Nhưng mà tất cả mọi công việc nào có liên quan với Đức Chúa Trời ạ 작은 것이 아니잖아요. thì nó không phải là một việc nhỏ đâu ạ. 여기 있는 이 소자에게 한 것이 곧 내게 대하여 한 것이니라. Việc con làm cho người nhỏ nhất này đó chính là làm cho ta. 형제자매들을 만나는 일도요. Ngay cả cái việc mà chúng ta đi gặp gỡ các anh chị em ạ. 이게 예수님과 연결돼 있기 때문에 중요한 겁니다. Bởi vì nó là cái việc được kết nối với Đức Chúa Giêsu, thế nên nó là một cái công việc quan trọng đấy. 성경에 그렇게 Bởi vì 나오니까요. ở trong sách Kinh Thánh đã ghi chép như thế vậy ạ. 주님과 연결된 어떤 일도 작은 게 없어요. Thế là bất cứ công việc nào mà đã được kết nối với Chúa rồi ạ thì không có việc nào là việc nhỏ nhặt hết ạ. 주님은요 작은 일을 통해서 일하십니다. 지극히 작은 것에 충성된 자는 큰 것에도 충성된다고 그랬죠. Trong bài trong sách Kinh Thánh Chúa đã nói rằng những ai mà trung tín trong việc rất nhỏ thì cũng sẽ trung tín Trong việc lớn đúng 이 không ạ? 하나님이 만든 세상을 보면요 Khi chúng ta nhìn vào cái thế gian mà Đức Trời đã sáng tạo ra 모든 것은 작은 것으로 이루어져 있어요.
thì chúng ta sẽ thấy được rằng tất cả mọi thứ đều được hoàn thành từ cái điều nhỏ ạ. 그러니까 하나님 만드신 이 창조물을 보면 하나님이 어떤 분이신지를 알 수 있는 겁니다. Khi chúng ta nhìn vào những cái tạo vật mà do Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra thì chúng ta có thể biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ. 이 지구를 70% 이상 덮고 있는 바다도 Và 70% nước biển bao phủ lấy trái đất này cũng như thế vậy ạ. 물방울로 이루어진 거예요. Tất cả nước biển đó cũng đều được hình thành từ một giọt nước nhỏ đúng không ạ? 어떤 물건도요. Bất cứ một đồ vật nào cũng như thế ạ. 눈에 보이지도 않는 작은 원자라고 하는 구성 물질로 이루어지는 겁니다. Thì nó cũng đều được cấu thành từ những cái nguyên tử rất nhỏ, đúng không ạ? 사람도 원자로 구성되어 있잖아요. 그렇죠? Con người chúng ta cũng được cấu thành từ những nguyên tử phân tử mà đúng không ạ? 시간이라는 것도 1초 1초가 쌓여서 만든 게 시간이에요. Và thời gian cũng như vậy, thời gian được hình thành như thế nào ạ? Từ từng giây thêm từng giây một hình thành nên thời gian. 사람의 인생이라는 것도 하루하루가 모여서 만들어집니다. Rồi cuộc đời của con người như vậy là cũng được hình từ từng ngày chất lên như vậy. 사람의 실력이라는 것이 한 번에 만들어지지 않죠. Và cái thực lực của con người không phải là một lần là có được luôn đúng không ạ? 몇 시간 공부하는 그 아무것도 아닌 것들이 모여가지고 실력이 되잖아요. Mà chẳng phải là những cái khoảng thời gian mấy tiếng học tập học tập như vậy thì sẽ tạo nên cái thực lực. 하나님은 항상 작은 것을 통해서 큰 것을 이루시고 Có nghĩa là Đức Trời Ngài luôn hoàn thành những cái điều lớn bắt đầu từ những cái điều nhỏ ạ. 우리는 작은 것을 무시하면 안 됩니다. Thế nên chúng ta không được coi thường những cái điều nhỏ. 오토바이를 타고 신호등을 무시하면 nếu như mà đang chạy xe máy mà coi thường đèn giao thông ạ 큰 사고가 날 수 있잖아요. thì có thể là sẽ gặp tai nạn giao thông đúng không ạ? 몸에 들어오는 작은 바이러스가 Rồi một cái con virus nhỏ vào trong cơ thể ạ 사람을 아프게 해요. cũng sẽ khiến con người bị đau ốm ạ. 몸 안에 있는 암세포, 작은 암세포를 무시하면은 Rồi nếu như lại coi thường những cái tế bào ung thư nhỏ ở trong cơ thể 생명을 잃어버릴 수 있어요. thì có thể mất đi tính mạng đấy ạ. 그 작은 것은 결국 작은 것이 아니에요. Thế nên những cái điều nhỏ tuyệt đối không phải là những điều nhỏ đâu ạ. 눈을 감아버리면 Nếu như nhắm mắt lại ạ 온 몸이 어두워진다고 했죠. thì cả thân thể đều sẽ trở nên tối đi đúng không ạ? 작은 눈을 감으면 아무것도 안 보이는 거예요. Nếu như nhắm cái mắt nhỏ nhắm cái mắt nhỏ này lại như vậy ạ thì sẽ không nhìn thấy gì hết ạ. 사사기 6장입니다. Chúng ta mở sách các con sẽ đoạn 6 ạ. Các con sẽ đoạn 6. 사사기 6장 Các con sẽ đoạn 6 12절입니다. câu 12. 여호와의 사자가 기드온에게 나타나 이르되 큰 용사여 여호와께서 너와 함께 계시도다. Thiên sứ của Đức Giê-hô-va đến ngồi dưới cây thông tại thành Opra của ông Joach, người Abi-ê-sê-rít. 6장 12절. 12. 네, 12절. Câu 12 nhá. Thiên sứ của Đức Giê-hô-va hiện đến với Gideon và nói: hỡi người chiến sĩ dũng cảm, Đức Giê-hô-va ở với anh. 15절입니다. Câu 15 ạ. 여기 나의 집은 므낫세 중에 극히 약하고 나는 내 집에서 제일 작은 자니이다. Gideon thưa: lạy Chúa, làm sao con có thể giải cứu Israel được? Này, gia tộc con nghèo nhất trong bộ tộc Manasseh và con lại là người nhỏ nhất trong gia đình. 기드온은 실제로 작은 사람이 맞습니다. Trên thực tế, Gideon là một người nhỏ nhất. 그런데 Đúng vậy ạ. Tuy nhiên 하나님은 기드온에게 큰 용사여 이렇게 말했잖아요. Tuy nhiên Đức Chúa Trời đã gọi Gideon là một dũng sĩ, một chiến sĩ dũng cảm đúng không ạ? 하나님은요 작은 자를 통해서 큰 일을 이루셔요. Tức là Đức Chúa Trời Ngài thông qua người nhỏ để hoàn thành việc lớn đấy ạ. 하나님이 큰 용사라고 말했으면 그건 진짜 큰 용사가 되는 겁니다. Và nếu như mà Đức Chúa Trời đã nói rằng ở đó là chiến sĩ dũng cảm như thế vậy thì thực sự là chiến sĩ dũng cảm đấy ạ. 예수님과 함께 동행했던 12 제자들 Và 12 môn đồ đã cùng đồng hành với Đức Chúa Giêsu ạ. 절반이 어부입니다. 어부. Một nửa trong số các môn đồ đó là ngư dân đấy ạ. 그 작은 자거든요. Đó là người nhỏ đấy ạ. 그 작은 자가 세상을 바꿨어요. Nhưng mà những người nhỏ đó lại đã làm thay đổi cả thế gian này ạ.
예수 그리스도의 복음이 온 세상에 다 가득 찼습니다. Tin lành của Đức Chúa Giêsu đó đã được lan tràn đầy ở trên thế gian này rồi ạ. 그 제자들로부터 시작이 된 거잖아요. Bởi vì cái tin lành đó thì được bắt đầu từ các môn đồ đó đúng không ạ? 다윗도 작은 사람이었습니다. Và David cũng là một người nhỏ thôi ạ. 그 이세의 아들 중에서 이세의 집안 중에서도 가장 작다고 여겨지는 아들이 다윗이었어요. Và trong số các con trai của Giê-xê ở trong nhà của Giê-xê đó thì David cũng được coi là một đứa con nhỏ nhất ở trong đó ạ. 사무엘이 이세의 집에 방문했을 때 Lúc mà Samuel đến thăm nhà của Giê-xê ạ, 다른 아들들은요 다 사무엘을 영접하러 나왔습니다. thì tất cả các con trai khác đều ra để tiếp đón Samuel ạ. 그런데 딱 한 사람만 Tuy nhiên chỉ có đúng một người con ạ, 다윗. là David ạ. 다윗은요 양을 치는 일을 하고 있었어요. Lúc đó thì David lại đang ở ngoài đồng chăn chiên ạ. 사무엘이 왔을 때 Và khi mà Samuel đến ạ, 장로들이 성읍의 장로들이 나와서 떨면서 이야기했습니다. thì các trưởng lão đã run rẩy đi ra phía trước để nói ạ. 왜냐하면 사무엘은 그 당시에 가장 큰 자였기 때문이죠. Bởi vì vào thời đó Samuel là một người lớn nhất ở Israel ạ. 예. 갑자기 이요한 목사님이 베트남에 오신다면 Giả sử như đột nhiên mục sư Iohan mà qua Việt Nam ạ, 저는 떨면서 이야기할 겁니다. thì có lẽ là thầy vừa run vừa nói đấy ạ. 그거 아주 중요한 일이잖아요. Bởi vì 중요한 그런 상황이잖아요. bởi vì đó là một cái hoàn cảnh rất quan trọng mà đúng không ạ? 그런데 이 중요한 이런 시점에서 Thế nhưng mà tại cái thời điểm quan trọng như thế vậy, 다윗은 중요한 일에 동참하지 않고 David lại không tham gia vào cái công việc quan trọng đó, 작은 일을 하고 있었어요. mà đang làm cái công việc nhỏ kia. 어떻게 보면 되게 불평할 수도 있잖아요. Có thể nhìn một khía cạnh nào đó thì David có thể cảm thấy bất bình, bất mãn ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như thế hay sao ạ? 다른 형들은 다 중요한 자리에 갔는데 Tất cả các anh khác thì đều đứng ở cái vị trí quan trọng như thế vậy. 나는 이렇게 작은 일을 하고 있냐? Còn mình tại sao mình lại đang làm cái công việc nhỏ nhặt như thế này? 자기가 작아지고 초라해지고 Rồi thấy bản thân trở nên nhỏ bé đi và thấy bản thân tiều tụy. 불평과 원망을 할 수 있잖아요. Có thể bất mãn, bất bình mà đúng không ạ? 다윗은 그렇게 안 했다니까요. Nhưng mà David đã không có như vậy ạ. 다윗은 작은 일에 충성할 수 있는 사람이었어요. David là một người, dù là việc nhỏ nhưng mà David là một người trung tín trong việc nhỏ đó ạ. 아버지가 맡긴 그 일을요 충성되게 했습니다. Trong cái công việc mà cha đã giao cho David thì David đã trung tín hoàn thành nó. 작은 일이라고 절대 생각하지 않았어요. Và David đã tuyệt đối không coi những việc đó là việc nhỏ. 그래서 이제 맹수가 왔을 때 Thế nên khi mà mãnh thú đến thú dữ đến 그 양을 뺏기지 않고 끝까지 싸워가지고 양을 지켜냈잖아요. thì David đã đấu lại với những thú dữ đó để cho thú dữ không cướp đi chiên của mình đúng không ạ? 정말 충성되게 한 겁니다. Thực sự David đã trung tín trong việc đó. 그게 작다라고 생각하면은 Nếu như coi việc đó là việc nhỏ 그렇게 목숨을 걸고 양을 지킬 수가 없어요. thì không thể nào mà liều cả mạng sống của mình mà chăn giữ chiên được như vậy ạ. 누가 작은 일에 목숨을 겁니까? Ai mà đi liều tính mạng của mình vào việc nhỏ ạ? 예? Đúng không ạ? 그게 중요하고 자기에게 맡겨진 큰 일이라고 생각되니까 목숨을 건 거예요. Bởi vì coi cái việc đó là việc quan trọng và coi cái việc đó là việc lớn đã được giao cho mình, thế nên mới có thể liều cả tính mạng của mình để làm công việc đó ạ. 그러니까 그런 충성된 모습이 쌓여서 어떻게 됩니까? Và khi mà những cái hình ảnh trung tín như vậy cứ được tích lên thì như thế nào ạ? 골리앗을 넘어뜨렸잖아요. Thì chẳng phải là sau này David đã đánh đổ được tên Goliath hay sao ạ? 하나님은요 작은 사람을 쓰시는 거예요. Đức Chúa Trời Ngài sử dụng người nhỏ đấy ạ. Từ 그리고 người nhỏ. 작은 일에 충성하는 사람을 쓰십니다. Và Ngài sử dụng cái người nào mà trung tín từ việc nhỏ ạ. 그러니까 이건 작은 일이 아니에요, 사실. Nhưng mà sự thật thì cái việc đó không phải là việc nhỏ đâu ạ. 우리는 쉽게 보여지는 일, 드러나는 일을 큰 일이라고 생각하잖아요. Thường thì chúng ta hay nghĩ rằng những cái việc nào mà dễ được bày tỏ ra trước mặt mọi người thì coi đó là việc lớn ạ. 근데 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực ra không phải như vậy đâu ạ. 이 드러나지 않는 일, 작은 일에 충성하지 않으면 Những cái việc mà không có được bày tỏ ra với những người khác á, mà bản thân lại không trung tín từ những cái việc đó á, 큰 일을 하기 어려워요. thì sẽ khó mà làm được việc lớn. 그러니까 작은 일을 못하는 사람이 큰 일을 하면은 Thế nên cái người mà không trung tín trong cái việc nhỏ mà lại đi làm việc lớn á, 반드시 일을 그르칠 겁니다. thì nhất định là sẽ phá hỏng.
công việc của đó ạ. 이 시계가 우리에게 그런 교훈을 주고 있습니다. Và chính cái đồng hồ cũng cho chúng ta rút ra bài học như vậy ạ. 우리가 보통 시간을 물어보면은 Thường thì khi chúng ta hỏi thời gian á, 예, 지금 11시입니다. thì chúng hỏi mấy giờ rồi ấy, thì thường là sẽ trả lời là bây giờ 11 giờ rồi ạ. 예, 11시 5분입니다. 11 giờ 5 phút rồi ạ. 초를 이야기하지 않아요. Thường nó không có nói đến giây đúng không ạ? 지금 11시 5분 12초입니다. Bây giờ là 11 giờ 5 phút 12 giây ạ. 15 giây. 초는 거의 무시가 된다고요. Tức là thường là chúng ta coi thường cái giây đó đúng không ạ? 초를 이야기해 주는 사람 없어요. Không có ai đi nói cả giây ra. 예. 그런데 이 시계에서 가장 열심히 일하는 바늘이 무슨 바늘입니까? Tuy nhiên trong cái đồng hồ thì cái kim nào là cái kim làm việc chăm chỉ nhất ạ? 초침이에요, 초침. Kim dây đúng không ạ? 예. 계속 일하잖아요. Chẳng phải nó liên tục làm việc hay sao ạ? 사실 시계는 초가 일하기 때문에 돌아가는 겁니다. Sự thật cái đồng hồ nó hoạt động như vậy là nhờ có kim dây chạy đấy ạ. 근데 중요하게 여기는 사람이 없어요. Tuy nhiên thì không có ai coi kim dây đó quan trọng ạ. 시침은 중요하죠. Cái 분침도 중요하죠. kim giờ quan trọng đúng không ạ? Và kim phút cũng quan trọng đúng không ạ? 근데 초침에 관심 있는 사람 있어요? Nhưng mà không có ai liệu rằng có ai quan tâm đến kim dây không ạ? 네. 근데 교회도 마찬가지예요. Và hội thánh cũng như thế thôi ạ. 드러나 있는 일도 중요하지만 Mặc dù những cái việc mà được bày tỏ ra bên ngoài cũng là quan trọng. 이 보이지 않게 작은 일에 충성된 사람, 그런 사람이 반드시 필요한 겁니다. Nhưng mà nhất định cần những cái người mà trung tín từ những cái việc nhỏ không nhìn thấy được, không có bày tỏ ra bên ngoài. 작다고 생각하지 마세요. Nhưng mà đừng có nghĩ rằng những cái việc đó là việc nhỏ. 하나님과 연결됐을 때 그것은 정말 중요한 일입니다. Bởi vì khi những việc đó được kết nối với Đức Chúa Trời thì nó thực sự là 그리고 việc rất lớn đấy ạ. 하나님이 그것을 기억하십니다. Và Đức Chúa Trời sẽ ghi nhớ những cái công việc đó ạ. 우리가 말씀 한 구절도요. 마음속에 심기면 어떻게 됩니까? Và chúng ta vậy khi mà một câu kinh thánh được khắc sâu vào trong tấm lòng của chúng ta thì chúng ta sẽ trở nên như thế nào ạ? 사람의 인생이 바뀐다니까요. Thì sẽ làm thay đổi con người và làm thay đổi cuộc đời của con người chúng ta đấy ạ. 이 아주 짧은 말씀 한 구절, 아무것도 아닌 이 구절이 마음속에 깊게 박히면 Mặc dù một cái câu kinh thánh rất ngắn và nhỏ, trông không có là gì hết như thế này, nhưng mà nếu như được khắc thật sâu vào trong tấm lòng của chúng ta 그 사람의 마음과 생각이 바뀌고 thì cái tấm lòng và suy nghĩ của người đó sẽ được thay đổi đấy ạ. 삶이 완전히 바뀝니다. Và đời sống sẽ hoàn toàn được biến đổi. 자, 많은 것을 아는 것을 자랑하지 말고 Chớ khoe khoang rằng mình biết nhiều ạ. 작은 것이라도 확실히 아는 것을 자랑해야 됩니다. Mà chúng ta phải tự hào và khoe khoang về cái việc là mặc dù là cái điều nhỏ nhưng mình biết rõ ràng chính xác ạ. 우리 성경 읽을 때도요. Khi mà chúng ta đọc sách kinh thánh cũng như thế ạ. 아, 성경 많이 밀렸다. 빨리 읽어야지. Sách kinh thánh mình đọc đã bị hoãn lại nhiều quá rồi nên mình phải nhanh chóng đọc thật nhanh để đẩy nhanh tiến độ mới được. 그러면 별로 남는 게 없더라고요. Nếu vậy thì mà đọc như thế vậy thì sẽ không có gì đọng lại ạ. 천천히 읽으셔야 돼요. Mà chúng ta phải đọc thật chậm thôi ạ. Đọc thật chậm ạ. 한 구절 한 구절을 충분히 생각하면서 읽으셔야 돼요. Phải đọc và suy nghĩ thật đủ từng câu một rồi đọc như thế vậy ạ. 뭐 여러 회독을 하고 뭐 그것도 필요하지만요. 여러 번 읽고 이런 필요하지만 Mặc dù cũng cần cái việc mà chúng ta đi đọc lại nhiều lần lượt sách kinh thánh. 그거보다 더 중요한 것은 Nhưng mà so với cái điều đó, cái điều quan trọng hơn đó là gì ạ? 정말 한 구절이라도 자세하게 보는 거예요. Đó là cho dù là một câu kinh thánh đi chăng nữa nhưng mà mình đọc thật kỹ và xem thật kỹ nó ạ. 그러니까 이 작은 게 아닙니다. Bởi vì cái nhỏ hoàn toàn không phải là cái nhỏ đâu ạ. 말도 얼마나 작습니까? Và cái lời nói cũng là cái nhỏ biết bao nhiêu ạ. 말 한마디 한마디 아무것도 아니잖아요. Từng câu nói như vậy trông có vẻ như không là gì hết đúng không ạ? 그러나 Tuy nhiên 혀는 ạ, 작은 지체로 내 큰 것을 자랑한다고 했습니다. cái lưỡi là một bộ phận nhỏ nhưng khoe khoang những việc lớn đúng không ạ? 그리고 작은 선행, Rồi những cái việc lành nhỏ ạ. 작은 소득. Rồi những cái lợi tức nhỏ ạ. 이 성경은 적은 소득이 의를 겸하면 많은 소득이 불의를 겸하는 것보다 낫다라고 그랬죠. 잠언 16장에 보시면은 잠언 16장 8절입니다. Trong sách Châm ngôn đoạn 16 câu 8 có nói rằng thà ít của mà sống công chính còn hơn là nhiều hoa lợi mà sống bất công ạ. 22장 1절도 한번 보세요. Rồi
22장 1절 Đoạn 22 câu 1 ạ. 읽어주세요. Danh tiếng tốt quý hơn tiền của nhiều, còn ân huệ quý hơn bạc vàng ạ. 작은 소득이라고 너무 실망하지 ma십시오. Chúng ta đừng có quá thất vọng bởi vì mình có ít của cải ạ. 돈을 쫓아가지 말란 얘기입니다. Lời đó có nghĩa là chúng ta đừng có đuổi theo tiền bạc ạ. 우리가 주님을 따라가면서 소득이 적을지라도 그것이 훨씬 더 좋은 겁니다. Trong lúc mà chúng ta đi theo Chúa mà lợi tức chúng ta kiếm được của cải chúng ta có ít như thế vậy thì chúng ta đừng thất vọng vì điều đó, mà ngược lại hãy 적은 소득이라도 주님을 따라가는 것이 훨씬 더 좋은 거예요. đó là một cái điều tốt hơn, mặc dù là một cái lợi tức ít thôi, nhưng mà đi theo Chúa như vậy thì đó là một điều tốt hơn rất nhiều đấy ạ. 그 주님의 일이라는 것은 작은 일로 시작해서 큰 것으로 나아간다는 것을 꼭 기억해야 됩니다. Chúng ta nhất định phải ghi nhớ một điều rằng công việc của Chúa nó được hình thành, được hoàn tất từ cái việc nhỏ nhặt. 그러니까 우리가 하나님과 함께 일하는 자라면은 Nếu như chúng ta là những người cùng làm việc với Đức Chúa Trời ạ, 작은 일부터 충성되게 하는 것을 우리가 배워야 되겠죠. thì chúng ta cần phải học từ cái việc là trung tín từ việc nhỏ ạ. 그리고 하나님과 함께 일하는 자라는 말 속에 능력이 하나님께 있다라는 것을 알 수가 있는 것입니다. Và trong cái câu cùng làm việc với Đức Chúa Trời như thế vậy thì chúng ta có thể biết được rằng ở trong đó có quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 이 솔로몬이 성전을 세우고 Salomon lúc mà xây đền thờ của Đức Chúa Trời ạ, 그 문 앞에 노수로 된 두 개의 큰 기둥을 세웠습니다. thì Salomon đã dựng lên hàng cột trụ lớn ở trước cửa đền thờ ạ. 그 기둥의 이름이 뭔지 아시죠? Chắc là mọi người cũng biết được cái tên của hai cái cột đó là gì chứ ạ? 야긴과 보아스입니다. Tên là Gia-kin và Bô-ách ạ. 야긴 저가 세우리라. Gia-kin là ngài đã xây dựng nên ạ. 보아스 Còn Bô-ách ạ? 그에게 능력이 있도다. Bô-ách là trong ngài có quyền năng ạ. 하나님은요 하나님의 일을 하는 사람들에게 마음과 능력을 주시는 겁니다. Tức là Đức Chúa Trời ngài sẽ ban tấm lòng và quyền năng, năng lực cho người làm việc của ngài ạ. 저는 능력이 없는데요. Tôi không có năng lực gì hết. 저는 마음이 없는데요. Tôi cũng không có tấm lòng gì hết. 일을 안 해서 그런 걸 수 있어요. Nhưng mà có thể là do mình chưa làm việc của Chúa cho nên mới như thế vậy ạ. 일을 해야지만 주시는 겁니다. Phải làm việc của Chúa thì Chúa mới ban cho tấm lòng và năng lực ạ. 일하는 자에게 주시는 거예요. Chúa chỉ ban cho những người nào mà đang làm việc mà thôi ạ. 디모데후서 1장을 보시죠. Chúng ta mở sách Timôthê 2 ạ. 디모데후서 1장입니다. Sách Timôthê 2. Đi trang. 예. Timôthê 2 đoạn 1 ạ. (7절) (8절입니다) Đoạn 1 câu 7 câu 8 ạ. 하나님이 우리에게 주신 것은 두려워하는 마음이 아니요 오직 능력과 사랑과 근신하는 마음이니 Vì Đức Chúa Trời không ban cho chúng ta tinh thần nhút nhát, nhưng tinh thần mạnh mẽ, có tình yêu thương và tự chủ. 그러므로 내가 우리 주의 증거와 또는 주를 위하여 갇힌 자 된 나를 부끄러워 말고 오직 하나님의 능력을 좇아 복음과 함께 고난을 받으라. Vậy còn chớ hổ thẹn khi làm chứng về Chúa, chúng ta cũng đừng hổ thẹn về ta, người tù của Ngài, nhưng hãy cậy quyền năng Đức Chúa Trời cùng ta chịu khổ vì Tin lành. 네, 하나님의 능력을 쫓으라고 그랬으니까요. Hãy cậy quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 네. 이 능력은 하나님께 있는 거예요. Lời này có nghĩa là quyền năng thì ở trong Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 우리가 무슨 능력이 있어서 하나님의 일을 맡아서 하겠습니까? Chứ chúng ta làm gì có quyền năng gì, có năng lực gì ạ mà được giao công việc của Chúa rồi làm được công việc đó ạ? 그에게 능력이 있도다. Trong Ngài có quyền năng ạ. 우리가 함께 하나님과 함께 일할 때 Khi chúng ta cùng làm việc với Đức Chúa Trời ạ, 하나님의 능력이 함께 한다는 거 믿어야 됩니다. thì chúng ta phải tin rằng quyền năng của Đức Chúa Trời cũng ở cùng mình ạ. 우리 안에는요 성령님이 계셔요. Ở bên trong chúng ta thì có Đức Thánh Linh ngự ạ. 히브리서 한번 찾아볼까요? Chúng ta mở sách Hebrew nhé. 히브리서 Sách Hebrew ạ. 9장입니다. Đoạn 9 ạ. 히브리서 9장 Sách Hebrew đoạn 9 12절 보시죠. câu 12 ạ. 염소와 송아지의 피로 아니하고 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라.
Ngài đã bước vào nơi chí thánh một lần đủ cả, không dùng máu dê đực và bò con, nhưng dùng chính huyết mình để đem đến sự cứu chuộc đời đời cho chúng ta. 구원에 대한 말씀이죠. Đây là câu Kinh Thánh nói về sự cứu rỗi đúng không ạ? 14절. Câu 14 ạ. 하물며 영원하신 성령으로 말미암아 Thì hướng chi huyết của Đấng Christ là đấng nhờ Thánh Linh đời đời ạ. 흠없는 자기를 하나님께 드린 그리스도의 피가 Dâng chính mình không tì vết cho Đức Chúa Trời. 그리스도의 피가 우리를 구원했잖아요. Chẳng phải là nhờ huyết của Đức Chúa Giêsu Christ mà chúng ta đã được cứu rỗi hay sao ạ? 거기서 맞춰지는 게 아닙니다. 거기서 끝나는 게 Nhưng mà 아닙니다. không phải chỉ kết thúc ở việc đó. 어찌 너희 양심으로 죽은 행실에서 깨끗하게 하고 살아계신 하나님을 섬기게 못하겠느뇨? Mà sẽ tẩy sạch lương tâm anh em khỏi công việc chết để phục vụ Đức Chúa Trời hằng sống bội phần hơn là giường nào ạ? 예, 우리 안에 이 성령이 들어왔고요. Ở bên trong chúng ta đã có Đức Thánh Linh đi 이 vào. 성령은 우리의 삶을 계속 바꾸십니다. Và Đức Thánh Linh thì liên tục làm biến đổi, thay đổi đời sống của chúng ta. 성령이 들어온 게 사실이에요. Đức Thánh Linh đã đi vào trong chúng ta, đó là sự thật đấy ạ. 성령은 능력이거든요, 능력. Đức Thánh Linh ạ, là quyền năng đấy ạ. 우리 안에도 하나님의 능력이 있다고요. Ở bên trong chúng ta cũng có quyền năng đấy ạ. 그래서 이 성령을 힘입을 때 우리가 우리의 마음을 바꿀 수 있고요. Thế nên khi mà chúng ta nhận lãnh Đức Thánh Linh như vậy thì tấm lòng của chúng ta sẽ có thể được thay đổi ạ. 또 분별력을 정확히 가질 수 있고요. Và chúng ta có thể đem theo được cái sức lực phân biệt thật 예, rõ ràng. 하나님을 따라갈 수 있는 힘이 있는 겁니다. Và chúng ta có được cái sức lực để đi theo Đức Chúa Trời ạ. 예, 우리는 하나님의 능력을 믿어야 돼요. Thế nên chúng ta cần phải tin vào quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 나를 바꾸실 수 있습니다. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài có thể làm thay đổi chúng ta. 우리 보면은 우리 나 자신도 잘 안 바뀌죠? Chúng ta nhìn vào chính bản thân mình, chúng ta cũng thấy rằng bản thân mình không có thay đổi mấy đúng không ạ? 그러나 성경은 Tuy nhiên ạ, 예, 죽은 행실에서 우리를 깨끗하게 하실 수 있다라고 성령님이 계시기 때문에 그렇게 가능하다고 말씀하십니다. tuy nhiên trong sách Kinh Thánh đang nói rằng bởi vì Đức Thánh Linh đang ngự ở trong chúng ta và trong Ngài có quyền năng như thế vậy, thế nên Ngài có thể tẩy sạch lương tâm của chúng ta khỏi công việc chết, tức là Ngài có thể khiến cho chúng ta được thay đổi đấy ạ. 우리도 얼마든지 바뀔 수 있어요. Chúng ta cũng có thể thay đổi được đấy ạ. 지금보다 더 훨씬 멋지게 살 수 있습니다. Và chúng ta có thể sống đẹp đẽ hơn, ngầu hơn bây giờ so với bây giờ rất nhiều ạ. 지금보다 훨씬 더 많은 일을 우리가 할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể làm được nhiều việc hơn so với bây giờ ạ. 내 능력으로 하는 게 아니에요. Nhưng mà không phải là làm bằng quyền năng của mình, bằng 내 안에 năng lực của 있는 mình ạ. 성령의 능력으로 충분히 할 수 있습니다. Khi mà quyền năng của Đức Thánh Linh đầy dẫy tràn đầy trong chúng ta thì chúng ta có thể thừa sức để làm được nhiều việc đó. 우리는 사실 이 하나님의 능력을 늘 날마다 보고 있거든요. Sự thật thì mỗi ngày 하나님의 능력을 우리가 보고 사는 겁니다. Thực ra thì mỗi ngày chúng ta đang sống mà nhìn xem quyền năng của Chúa đấy ạ. 너희는 눈을 높이 들어 누가 이 모든 것을 창조하였나 보라. Hãy ngước mắt lên mà xem ai đã sáng tạo ra những vật này ạ. 예. 전도 집회 때만 하는 말씀이 아니에요. Đó không phải là cái câu Kinh Thánh chỉ giao giảng trong mỗi đợt hội thảo Kinh Thánh đâu ạ. 예. 이 우주를 만드신 하나님, Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ này ạ. 이 지구의 모든 만물을 만드시고 Ngài đã sáng tạo ra muôn vật ở trên trái đất này. 운행하시는 하나님. Và Ngài là đấng đang vận hành những thứ đó ạ. 이것 자체가 자세하게 보면 기적입니다. Chúng ta xem kỹ chi tiết chính cái việc đó thôi chúng ta cũng thấy được rằng đó là một phép màu đấy ạ. 예. 누가 그런 일을 할 수 있겠어요? Ai có thể làm được công việc đó ạ? 아직도 우주의 끝을 알지 못하죠. Đến tận bây giờ con người cũng chưa biết được điểm kết của vũ trụ này đúng không ạ? 그 무한하신 하나님을 설명하고 있는 겁니다. Điều đó đang giải thích cho Đức Chúa Trời là đấng vô cùng vô hạn đấy ạ. 인간 역사가 6,000년이 됐는데요. Lịch sử nhân loại thì đã được 6.000 năm rồi ạ. 사실 지구만 만들어도 되잖아요. 네. 지구만 있어도 되지 않습니까? Sự thật thì Chúa chỉ cần làm ra mỗi trái đất thôi là được mà đúng không ạ? 태양계만 있으면 되지 않습니까? Chẳng phải là chỉ cần có mỗi hệ mặt trời thôi là đủ rồi hay sao ạ? 왜 은하계를 만드셨습니까? Nhưng mà tại sao Đức Chúa Trời Ngài đã sáng tạo ra cả nguyên một dải hệ ngân hà ạ? 이 우주가 얼마나 복잡하게 운행합니까? Và trong cái vũ trụ này giải ngân hà phức tạp biết bao nhiêu ạ? 사람을 어떻게 만들었을까요? 사람을 Con người thì được làm nên như thế nào ạ? 누가 만들었습니까? Ai đã làm ra ạ? 이걸 어떻게 만드냐고요, 사람을. Con người này làm sao mà làm ra được ạ? 사람이 얼마나 복잡합니까? Con người của chúng ta thì phức tạp biết bao nhiêu ạ? 이 마음이 얼마나 복잡해요. Và tấm lòng thế tấm lòng phức tạp biết bao ạ?
어떨 때는 기분이 좋았다가 어떨 때는 기분이 Có 나빴다. lúc nào đó thì tâm trạng vui, có lúc nào đó thì tâm trạng xấu đi. 나 스스로도 내가 왜 이러는지 몰라요. Và chính bản thân cũng biết tại sao mình lại như thế vậy ạ. 얼마나 복잡한지 몰라요. Phức tạp biết bao nhiêu ạ. 이 사람 속에 있는 호르몬 작용이 아직까지 완전히 밝혀지지 않았습니다. Và cái tác dụng của hormone ở trong cơ thể con người đến bây giờ con người vẫn chưa phát hiện ra hết ạ. 이런 걸 어떻게 만드냐고요. Và cái đó thì làm sao mà được làm ra như thế vậy ạ? 사람의 심장이 하루에 펌프로 뿜어내는 피가 8톤입니다. Và người ta có nói rằng cái máu mà tim bơm ở trong cơ thể con người chúng ta mỗi một ngày là nó bơm 8 tấn đấy ạ. 하루에 8톤을 뿜어낸다니까요, 피를. Nhưng mà mỗi một ngày là bơm 8 tấn máu đấy ạ. 사람 몸에 있는 혈관의 길이는 16만 킬로미터. Và cái chiều dài của các mạch máu trong cơ thể con người là 160.000 km ạ. 지구 한 바퀴가 4만 킬로예요. Một vòng trái đất là 4만 40.000 km ạ. 그러면 네 바퀴 한 사람 몸에 나온 혈관의 길이가 지구 네 바퀴라니까요. Thì điều đó có nghĩa là gì ạ? Là cái chiều dài mạch máu của cơ thể con người là gấp 4 lần vòng quanh trái đất đấy ạ. 이걸 어떻게 누가 만들 수 있겠어요? Cái đó thì ai có thể làm ra được ạ? 사람의 양심은요 보이지도 않습니다. Và lương tâm con người thì cũng không nhìn thấy được ạ. 얼마나 놀라운지 몰라요. Mà chúng ta không biết đâu, đáng kinh ngạc biết bao ạ. 그러니까 이게 하나님이 사람을 정말 만드신 게 맞다면은 Nếu như thực sự đó là do Đức Trời đã làm ra, 그런 능력을 가진 분이 하나님이라는 것이잖아요. thì điều đó nếu mà điều đó là sự thật như vậy thì điều đó có nghĩa là Đức Trời là đấng đem theo cái quyền năng to lớn như thế vậy, đúng không? 사실 하나님은 못 하실 것이 없는 분인 거예요. Sự thật thì Đức Trời là đấng không có điều gì là Ngài không thể làm ạ. 이 우리 형제자매들 볼 때도요. 아, 하나님이 저분을 만드셨구나. Khi mà nhìn vào các anh chị em cũng vậy, cũng có cái suy nghĩ rằng người đó là do Đức Trời đã làm ra. 한번 생각해 보셔요. Mọi người hãy thử nghĩ đi ạ. 얼마나 놀라운 건지 모릅니다. Kinh ngạc biết bao nhiêu, chúng ta không biết đâu ạ. 아무 생각 없어서 그래요, 우리가. Mà chẳng qua là do chúng ta không có nghĩ gì cho nên mới không cảm thấy thế thôi ạ. 하나님의 능력을 생각하고 쭉 이렇게 바라보면요. Nhưng mà khi mà chúng ta nghĩ đến quyền năng của Đức Trời rồi ngắm các anh chị em á, 모든 것이 놀라운 거예요. thì thấy là thì sẽ thấy rằng tất cả mọi thứ đều rất là đáng kinh ngạc ạ. 우리에게 능력이 있습니다. Trong chúng ta có quyền năng đấy ạ. 왜? Tại vì sao? 성령이 계시니까. Tại vì có Đức Thánh Linh ngự ở trong ạ. 사도 바울만 하나님과 함께 일하는 자가 아니고요. Không phải là chỉ có mỗi sứ đồ Phaolô là người cùng làm việc với Đức Chúa Trời đâu ạ. 우리도 하나님과 함께 일하는 자 맞습니다. Mà chúng ta cũng chính là những người cùng làm việc với Đức Chúa Trời đấy ạ. 고린도 후서 Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 ạ. 5장입니다. Đoạn 5 ạ. (20절) 보시죠. Đoạn 5 câu 20 ạ. 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 이러므로 우리가 그리스도를 대신하여 사신이 되어 하나님이 우리로 너희로 권면하시는 것 같이 그리스도를 대신하여 간구하노니 너희는 하나님과 화목하라. 우리가 그리스도를 대신하여 사신이 되어. Chúng tôi là đại sứ của Đấng Christ ạ. 네. 18절에 보면요. Câu 18 ạ. 그리스도로 말미암아 우리를 자기와 화목하게 하시고 또 우리에게 화목하게 하는 직책을 주셨으니. Mọi điều đó đến từ Đức Chúa Trời, Đấng đã cho chúng ta được hòa giải với Ngài qua Đấng Christ và giao cho chúng tôi chức vụ hòa giải. 네. 우리는 그리스도의 사신으로 이 땅에 사는 겁니다. Chúng ta đang sống với thân phận là đại sứ của Đấng Christ ạ. 베트남에도 많은 사신들이 와 있죠. Ở đất nước Việt Nam cũng có nhiều đại sứ của các nước qua đây ở, đúng không ạ? 각 나라의 사신들이 여기에 와 있잖아요. Chẳng phải là đại sứ của từng quốc gia đã qua Việt Nam hay sao ạ? 대사가 와 있잖아요. 대사가. Đại sứ quán, đúng không? Đại sứ quán của các nước đã ở Việt Nam ạ. 그 나라를 대표하는 사람이거든요. Tức là đại sứ là những người đại diện cho cái quốc gia đó ạ. 대사관 내에 땅이 있죠. 영토가 있죠. Và trong cái đại sứ quán á,
thì ở trong đó là có đất riêng, lãnh thổ riêng của đại sứ quán, 그- đúng không ạ? 여기 있는 땅은 다 베트남 거잖아요. Mà tất cả đất ở Việt Nam đều là đất của Việt Nam, đúng không ạ? 근데 그 대사관 안에 있는 그 땅은요, 그 Nhưng mà- 나라의 영토로 여겨주죠. Nhưng mà cái đất của đại sứ quán á, thì được coi là lãnh thổ của đất nước đó. 네, 그래서 함부로 못 들어가요. Thế nên là không ai có thể mà đi vào bừa bãi được ạ. Không ai đi vào đại sứ quán bừa bãi được ạ. 함부로 들어가면 Nếu mà đi vào bừa bãi như thế vậy 이 그런 것 때문에 전쟁이 나기도 하거든요. thì có khi là bởi cái việc đó mà xảy ra chiến tranh đấy ạ. 그 대사라는 그 대사의 책임감은 엄청 큰 겁니다. Thế nên là cái tinh thần trách nhiệm của một đại sứ rất là quan trọng đấy ạ. 우리는 그리스도의 사신으로 이 땅에 사는 거예요. Mà chúng ta thì đang sống với cái thân phận là đại sứ của Đấng Christ ở trên đất này ạ. 우리의 책임이라는 것은 아주 큽니다. Thế là cái trách nhiệm của chúng ta rất là lớn đấy ạ. 그래서 우리가 정말 큰 일을 하고 있다는 것을 우리 생각해야 돼요. Thế chúng ta cần phải nghĩ rằng chúng ta thực sự đang làm công việc lớn đấy ạ. 사람은요, 자기가 중요한 일을 한다고 생각할수록 그 사명감과 충성감이 거기서 나오거든요. Bởi vì con người khi mà càng coi cái công việc mình làm đó là công việc quan trọng và to lớn á, thì cái tinh thần trách nhiệm càng lớn hơn ạ. Và có cái tính trung tín ở trong đó nữa ạ. 이 팬더곰 있죠, 팬더곰. Có cái con gấu panda đúng không ạ? 네. 그 팬더곰이 이제 해외에서 태어나면은 Cái con gấu panda đó nếu mà nó được sinh ở nước ngoài á, 반드시 4년 안에 중국으로 보내야 돼요. thì nhất định là 4 năm sau khi sinh phải cho nó về Trung Quốc ạ. 그게 이제 법입니다. Đấy là luật ạ. 한국에서 이제 팬더곰이 태어났어요. Thế ở bên Hàn Quốc á, thì cũng có một con gấu panda được sinh ra ở Hàn Quốc. 그래서 얼마 전에 이제 중국에 보내졌는데 Thế là không bao lâu trước đây á, thì đã gửi nó lại về Trung Quốc ạ. 그 팬더곰을 이제 비행기 태워서 보내는 일이 아주 까다로운 것 같아요. Và cái việc mà gửi con gấu panda đó đi máy bay để mà cho nó về nước như vậy thì người ta làm rất là khó. 예, 잘 못하면 이제 문제가 생길 수도 있고. Nếu như mà mắc lỗi gì đó thì sẽ không thể nào mà đi được ạ. 예. 근데 그 팬더곰을 키웠던 사육사가 Thế nhưng mà cái người mà nuôi cái con gấu panda đó, 팬더곰이 이제 중국으로 송환되는 그 날 직전에 어머니가 돌아가신 거야. thì ngay cái ngày ạ mà gửi trả cái con gấu panda đó về Trung Quốc ạ, thì mẹ của cái người nuôi con gấu này đã qua đời ạ. 어머니가 돌아가셨어요. 그래서 하여튼 그 아주 큰 문제가 생겼잖아요. Tức là đối với cái người đó thì một cái việc lớn đã xảy ra với mình đúng không ạ? 그런데 이제 그 상 치르는 중간에 그 팬더곰을 송환하는 일을 하러 나왔어요. Nhưng mà trong cái lúc mà mẹ qua đời như thế vậy thì cái người này vẫn đi làm xong cái công việc là làm thủ tục để gửi trả con gấu panda về Trung Quốc ạ. 물론 이제 가족들하고 이제 잘 상의가 된 거죠. Hiển nhiên là 됐겠죠. trước khi mà đi để làm cái việc đó thì chắc là cũng bàn bạc xong với gia đình rồi ạ. 예. 근데 그만큼 이 자기가 하는 일이 얼마나 중요하다라고 하는 사명감이 있기 때문에 그렇게 되는 거잖아요. Điều đó có nghĩa là bởi vì người này coi trọng cái công việc của mình là quan trọng biết bao nhiêu, thế nên mới có thể mang theo cái tinh thần trách nhiệm để làm được như thế vậy, đúng không ạ? 예, 우리 주변에는 그런 사람들이 있습니다. Và trong xung quanh chúng ta cũng có những người như thế ạ. 정부에서 일하는 사람들은 막 사명감을 갖고 일하잖아요. Chẳng phải những người làm việc ở chính phủ là những người mang theo cái tinh thần trách nhiệm cao để làm việc hay sao? 그 일이 중요하다라고 생각하니까 그런 거예요. Bởi vì coi cái việc đó là việc quan trọng nên mới có thể làm được như thế ạ. 우리 과거에 독립운동을 했던 사람들 있잖아요. Chẳng phải là ngày xưa đã có những người mà đã khởi dậy những cái cuộc khởi nghĩa độc lập đất nước hay sao ạ? 얼마나 그 사명감이 대단한지 모릅니다. Và những cái người như vậy thì họ mang theo cái tinh thần trách nhiệm lớn biết bao nhiêu ạ? 우리 베트남이 프랑스로부터 독립한 날이 1945년이잖아요. Có phải là năm 1945 là cái năm mà Việt Nam được độc lập khỏi sự cai trị của Pháp không ạ? 9월 1일 날 왜 쉬죠? Tại sao ngày mùng 2 tháng 9 chúng ta lại được nghỉ nhỉ?
무슨 날이죠? Là ngày gì vậy ạ? 독립기념일이죠. Ngày Quốc khánh đúng không? Ngày lễ độc lập đúng không ạ? 한국도 일본으로부터 독립한 연도가 똑같아요. 1945년. Và cái năm mà Hàn Quốc cũng được độc lập khỏi Nhật cũng cùng năm với Việt Nam chúng ta là năm 1945 ạ. 가끔씩 독립운동했던 그 사람들의 그런 마음과 결의를 보면 대단한 것을 볼 수 있잖아요. Thi thoảng khi nhìn vào cái tấm lòng và những cái kiên quyết của những người mà đã khởi dậy những cái cuộc khởi nghĩa độc lập đất nước đó thì chúng ta có thể thấy được rằng họ rất là vĩ đại ạ. 1920년에 그 호치민하고 한국의 독립운동가들하고 프랑스에서 만난 적이 있더라고요. Và thấy năm 1920년에 năm 1920 ạ thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gặp những người 한국의 독립운동가들. gặp những cái người mà đã khởi dậy những cái cuộc khởi nghĩa độc lập mà đất nước ở bên Hàn Quốc ạ. 어떤 글에 보니까 독립은 독립운동가의 결의로부터 시작된다 이런 말이 있더라고요. Và thầy thấy là có cái câu như thế này ạ. 독립을 하려면요. Để 독립운동가의 그 결단과 의지 그런 것들이 들어간다는 거예요. để có thể 필요하다. khơi dậy được một cuộc khởi nghĩa độc lập như vậy thì người khơi dậy cái cuộc khởi nghĩa đó cần phải có cái sự kiên quyết và quyết tâm ạ. 독립운동가들 거기에 목숨을 걸었잖아요. Chẳng phải những người mà đã khởi dậy những cuộc khởi nghĩa độc lập đất nước đó đều là những người đã đặt cược cả tính mạng của mình vào đó hay sao ạ? 그래서 우리가 이 평화를 누리는 거 아닙니까? Thế chẳng phải là bởi vì nhờ họ đã làm như vậy nên chúng ta mới được hưởng cái sự hòa bình như thế này hay sao ạ? 대단한 분들이잖아요. Họ là những người thực sự tuyệt vời đúng không ạ? Vĩ đại đúng không ạ? 자, 우리도 여기 호치민 같은 분 한번 나오시면 참 좋겠네요. Thế, nếu như mà ở trong chúng ta ở đây mà xuất hiện một người giống như Chủ tịch Hồ Chí Minh ạ, thì tốt biết bao ạ. 좀 나중에 시간이 되면은 호치민이 어떻게 독립운동했는지 한번 읽어보셔요. Sau này nếu như mọi người có thời gian thì hãy thử đọc về việc mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã độc lập đất nước của mình như thế nào thì tốt ạ. 그 마음이 뜨거워질 겁니다. Khi mà đọc nội dung đó thì chắc là tấm lòng của chúng ta cũng sẽ được nóng bỏng lên ạ. 예, 호치민은 나라를 구했습니다. Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cứu được cả một đất nước ạ. 이 호치민 얘기하면 좋아하시더라고 베트남 분들이. Thầy thấy là khi mà thầy giảng và nói về Chủ tịch Hồ Chí Minh thì các anh chị em Việt Nam rất thích ạ. 네. 우리는 호치민보다 더 큰 일을 할 수가 있어요. Mà chúng ta có thể làm công việc còn lớn hơn cả Chủ tịch Hồ Chí Minh ạ. 우린 그리스도의 사신이기 때문에 Bởi vì 그렇습니다. chúng ta là đại sứ của Đấng Christ cho nên mới như vậy ạ. 이 사람도 그렇게 큰 일을 하는데요. Con người còn làm được việc lớn như thế vậy mà. 우리가 하나님의 능력으로서 Huống chi chúng ta với cái quyền năng của Đức Chúa Trời, 하나님과 함께 일하는 자들인데 rồi chúng ta là những người mà đang cùng làm việc với Đức Chúa Trời như thế vậy, 우리 더 큰 일을 할 수 있습니다. thì chúng ta có thể làm được những việc lớn hơn nữa đúng không ạ? 반드시 그렇습니다. Nhất định sẽ như thế vậy ạ. 이 하나님의 능력이 함께한다 이 말이에요. Lời đó có nghĩa là quyền năng của Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta đấy ạ. 자, 그러면 우리가 해야 되는 일은 뭘까요? Nếu vậy thì việc chúng ta cần phải làm là việc gì ạ? 조금만 더 생각해 Chúng ta 보겠습니다. cùng tìm hiểu thêm một chút nhé. 예, 요한복음 6장을 보시죠. Chúng ta mở sách Giăng đoạn 6. 요한복음 6장 Sách Giăng đoạn 6 27절입니다. câu 27 ạ. 썩을 양식을 위하여 일하지 말고 영생하도록 있는 양식을 위하여 하라. Đừng làm việc vì thức ăn hay hư nát, mà vì thức ăn còn mãi đến sự sống đời đời, là thức ăn con người sẽ ban cho các ngươi, vì ấy là đấng mà Đức Chúa Trời là Cha đã ấn chứng cho. 저희가 묻되 우리가 어떻게 하여야 하나님의 일을 하오리까? Họ thưa chúng tôi phải làm gì để được làm công việc của Đức Chúa Trời? 예수께서 대답하여 가라사대 하나님의 보내신 자를 믿는 것이 하나님의 일이니라 하시니. Đức Chúa Giêsu đáp, công việc của Đức Chúa Trời là các ngươi tin đấng mà Ngài đã sai đến. 예, 가장 기본적인 하나님의 일은요 믿고 순종하는 겁니다. Công việc cơ bản nhất của Đức Chúa Trời là gì ạ? Đó là chúng ta phải tin và vâng phục ạ. 예, 우리가 하나님을 믿어야 돼요. Chúng ta phải tin vào Đức Chúa Trời ạ. 우리의 믿음이 커져야 됩니다. Và đức tin của chúng ta phải dần được lớn lên ạ.
인자가 올 때의 믿음을 보겠느냐? 예수님 탄식하셨죠? Chẳng phải là Đức Chúa Giêsu đã than thở rằng liệu khi con người đến nó còn thấy được đức tin trên mặt đất 그건 này không, đúng 예수님은 không ạ? 우리의 믿음을 보길 원하신다 이 말이야. Điều đó có nghĩa là Đức Chúa Giêsu mong muốn thấy được đức tin của chúng ta. 우리가 여호와를 알자. 힘써 여호와를 알자. Chúng ta hãy gắng sức nhận biết Đức Giê-hô-va. 하나님은요. 하나님을 아는 것을 원하십니다. Đức Chúa Trời Ngài mong muốn chúng ta nhận biết về Ngài hơn nữa ạ. 하나님을 알아야 믿음이 생기니까요. Phải biết về Đức Chúa Trời thì mới có được đức tin, đúng không ạ? 요한 1서에 보면은 Ở trong sách Giăng Nhất ạ. 보는 바 형제를 사랑하지 못하는 자는 보지 아니하는 바 하나님을 사랑할 수 없다라고 돼 있습니다. Thì có cái câu Kinh Thánh nói rằng ai mà không yêu mến những người mà mình thấy được ạ, thì làm sao mà yêu mến được Đức Chúa Trời là đấng mình không nhìn thấy được ạ? 보는 것이 쉬울까요? 보이지 않는 것이 쉬울까요? Việc nhìn thấy là dễ hơn hay là không nhìn thấy là khó hơn ạ? 하나님 우리가 늘 사랑하는데 그죠? 다시 말씀해 주세요. 보는 바 형제를 사랑치 못하는 자는 보지 아니하는 바 보지 못하는 바 하나님을 사랑할 수 없느니라. Những ai mà không yêu thương anh em mình thấy được thì không thể nào mà yêu thương được Đức Chúa Trời là đấng mình không nhìn thấy được. Thế là cái việc mà yêu thương những người mà mình thấy được là dễ hơn hay là yêu thương những người mà mình không thấy được là dễ hơn ạ? 우리가 하나님 사랑하잖아요. Chúng ta thì nói là yêu thương Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 근데 형제자매들은 미운 형제도 많은데 Nhưng mà trong các anh em lại có nhiều người anh chị em mà mình ghét mà. 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao? 왜 그럴까? Tại sao lại như thế ạ? 근데 사실은요. Nhưng mà sự thật ạ, 보이는 것을 행하는 게 훨씬 쉬운 겁니다. sự thật thì cái việc mà yêu thương cái mà mình thấy được ạ thì dễ hơn rất nhiều đấy ạ. 네. 우리가 형제자매님들랑 있을 때 Khi mà chúng ta ở cùng với các anh chị em ạ, 행동을 조심하죠. thì hành động của chúng ta cũng thận trọng hơn. 그런데 우리가 형제자매 없을 때는요. 행동을 좀 편하게 할 때가 많잖아요. Nhưng mà chẳng phải có nhiều lúc mà khi không có anh chị em ạ thì chúng ta làm những cái hành động nó thoải mái hơn, đúng không ạ? 근데 사실은 Nhưng mà sự thật ạ, 형제자매들 없어도 dù không có các anh chị em đi chăng nữa 하나님 계시거든요. thì vẫn có Đức Chúa Trời mà. 하나님이 우리 다 보고 계시거든요. Và Đức Chúa Trời Ngài đang dõi xem hết mọi cái ạ. 보는 것을 지키는 게 훨씬 쉬운 거예요. Thế cái việc mà giữ những cái điều mà mình thấy được là dễ hơn rất nhiều đấy ạ. 우리가 항상 내가 하나님 사랑해, 하나님 말씀 순종해 하지만은 Mặc dù chúng ta thì luôn nói rằng tôi yêu thương Đức Chúa Trời và tôi gìn giữ vâng phục lời của Chúa. 근데 실제로는 아닐 수 있어요. Nhưng mà trên thực tế có thể là không phải như vậy đấy ạ. 보여지는 것이 훨씬 더 쉽다라는 거예요. Cái việc mà chúng ta thực hiện cái điều mà mình thấy được dễ hơn rất nhiều. 예수님이 중풍병자를 고쳐주시고 Đức Chúa Giêsu Ngài đã chữa lành cho người mà bị mắc bệnh phong hồi ạ. 이렇게 물으시잖아요. Thì Ngài mới hỏi, đúng không ạ? 이 중풍병자가 일어나는 게 쉬울까? 아니면 죄 사함 받는 것이 쉬울까? Thì Chúa mới hỏi là việc mà người bị bệnh phong hồi này được chữa lành là dễ hơn hay là được tha tội là dễ hơn ạ? 중풍병자가 일어나는 건 보여지는 거예요. Là Chúa đã cho thấy cái việc mà Chúa khiến cho 중풍병자 người 중풍병자 안진뱅이라고 해요. Việc mà khiến cho một người què này đứng dậy được là dễ hơn hay là việc tha tội là dễ hơn á, thì Đức Chúa Giêsu đã cho mọi người thấy được cái việc là Chúa đã khiến cho người què được đứng dậy và đi, đúng không ạ? 중풍병자가 일어나는 것은 보여지는 것이고 죄 사함 받는 것은 안 보여지는 겁니다. Chúa đã cho thấy cái việc mà người què được đứng dậy đó cho mọi người thấy, còn Chúa đã không cho thấy cái việc mà tội được tha, đúng không ạ? 안 보이는 것이 훨씬 더 어려운 거예요. Cái việc mà không nhìn thấy được là khó hơn rất là nhiều ạ. 우리가 전도 집회할 때도요. Khi mà chúng ta tổ chức hội thảo Kinh Thánh cũng 이 như thế. 복음이 얼마나 쉽습니까? Tin lành thì dễ biết bao nhiêu ạ. 근데 보여지는 게 안 믿어지면은 안 보여지는 거 안 믿어지는 Tuy 거예요. nhiên nếu như không tin vào những cái mà mình nhìn thấy được như vậy ạ, thì những cái mình không nhìn thấy được sẽ không tin ạ. 하나님 살아계신 증거들이 이렇게 많은데 Có nhiều những cái bằng chứng cho thấy rằng có Đức Chúa Trời tồn tại như vậy thì có nhiều biết bao nhiêu như thế này ạ. 그거 보고서도 못 믿으면 Nhưng mà dù đã xem tất cả những cái bằng chứng đó rồi mà cũng không tin ạ, 복음이 안 믿어지게 돼 있어요. thì sẽ không tin vào Tin lành ạ.
그러니까 보는 것을 하는 것이 훨씬 쉽다고요. Thế là cái việc mà cho thấy những cái điều mà nhìn thấy được là dễ hơn ạ. 그러니까 우리가 이 교회 안에서 우리가 하는 일들 있잖아요. Thế là có những cái công việc mà chúng ta làm ở trong hội thánh đúng không ạ? 그것을 하셔야 돼요. Chúng ta phải làm những cái việc đó ạ. 우리에게 주어지는 이 교회 안에서의 일들, 그것들을 충성되게 하셔야 됩니다. Những việc mà được giao cho chúng ta ở trong hội thánh đó chúng ta cần phải trung tín hoàn tất nó ạ. 그게 보여지는 거예요. Đó là những cái việc mà được cho thấy đúng không ạ? Được nhìn thấy ạ. 보는 일이라고 보는 일. Đó là những cái việc nhìn thấy được ạ. 형제자매 사랑하는 일, Việc mà yêu thương các anh chị em ạ. 형제자매를 대접하는 일, Và việc mà đãi các anh chị em ạ. 또 우리가 주변 사람들을 전도하는 일들 있잖아요. Rồi chẳng phải là có những cái việc mà chúng ta truyền giải cho những người xung quanh của mình hay sao ạ? 그게 다 보여지는 일이잖아요. Tất cả những cái việc đó đều là những cái việc mà nhìn thấy được đúng không ạ? 그것을 해야 됩니다. Chúng ta phải làm những cái việc đó ạ. 보이지 않는 하나님을 섬기는 것은 더 어려운 일이에요. Còn cái việc mà phục vụ Đức Chúa Trời là đấng không nhìn thấy được ạ, đó là một việc khó hơn rất nhiều. 그러니까 나에게 주어진 보이는 일을 못하면 Thế nên nếu như không thể làm được việc ạ, nhìn thấy được đã giao phó cho mình 보이지 않는 일을 행하기 어렵습니다. thì sẽ khó mà làm được cái công việc ạ, không nhìn thấy được ạ. 이해되세요? Mọi người hiểu không ạ? 그것이 믿음에 관련된 일이에요. Bởi vì cái việc đó nó được liên quan đến đức tin đấy ạ. 우리는 믿는 일을 해야 됩니다. Chúng ta phải làm những công việc tin, làm việc tin ạ. 그래서 말씀을 배우고 이 교회 안에서 우리가 가르침을 받고 행하기를 힘써야 돼요. Thế chúng ta cần phải gắng sức trong cái việc học lời của Chúa, nghe bài giảng và 교회 안에서 주어지는 일들을 행하기 힘써요. và phải gắng sức làm những cái công việc mà đã được ban cho mình ở trong hội thánh ạ. 그 말씀에 순종하고 교회에 순종하는 것 그게 먼저 돼야 됩니다. Có nghĩa là việc vâng phục lời của Chúa và vâng phục hội thánh, cái điều đó phải ưu tiên trước ạ. 그래야 하나님에게도 순종할 수 있어요. Phải như vậy ạ, thì chúng ta mới có thể vâng phục được Đức Chúa Trời. 보여지는 것을 해야 되는 거예요. Tức là chúng ta phải làm những cái việc mà nhìn thấy được trước đã. 그리고 또 하나님의 일은요, 모이는 일입니다. 모이는 일. Và công việc của Đức Chúa Trời ở đây nữa đó là việc nhóm họp lại ạ. 모이기를 패하는 어떤 사람들의 습관과 같이 하지 말고 오직 권하여 그날이 가까움을 볼수록 더욱 그리하자. Chớ bỏ sự nhóm lại như mấy kẻ quen làm, nhưng phải khuyên bảo nhau, nếu anh em thấy ngày của Chúa càng gần chừng nào thì càng phải làm như thế vậy chừng ấy ạ. 이 신약 시대의 가장 중요한 이 신앙생활의 핵심은요, 모이는 겁니다. Cái trọng tâm cốt lõi nhất ở trong đời sống đức tin ở thời đại Tân Ước là gì ạ? Đó chính là việc nhóm họp lại ạ. 예. 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 Ngày nào họ cũng chuyên tâm đến đền thờ và từ nhà này sang nhà khác ạ. 그리고 그날이 가까움을 볼수록 더욱 그리하자. Và khi mà thấy ngày của Chúa đến gần chừng nào thì càng phải nhóm 이 họp lại 전도하는 chừng 것도 đấy ạ. 강권하는 게 필요하잖아요. Việc truyền giảng cũng vậy, cũng cần phải có 강하게 권하는 게 필요하잖아요. việc truyền giảng cũng cần phải có cái sự khuyên bảo mạnh mẽ đúng không ạ? 모이는 것도 권해야 된다고요. Thế cái việc mà nhóm họp lại chúng ta cũng cần phải khuyên bảo ạ. 우리가 같이 모일 수 있도록 계속 격려하고 Chúng ta phải thường xuyên khích lệ nhau để chúng ta có thể nhóm họp lại cùng nhau. 챙겨서 모여야 되는 거예요. Phải chăm sóc cho nhau để nhóm lại ạ. 주님은요, 모으는 자예요. 모으는 자. Chúa chính là đấng nhóm lại ạ. 우리가 주님과 같이 한다면 모으는 일을 해야 됩니다. Thế nếu chúng ta cùng làm việc với Đức Chúa Trời như vậy thì chúng ta cũng cần phải làm cái công việc mà nhóm các anh chị em lại ạ. 그리고 말씀을 읽고 듣는 일, Rồi việc đọc kinh thánh và nghe bài giảng ạ. 또 기도하는 일, Rồi việc cầu nguyện ạ, 또 전도하고 truyền giảng 교회를 세우는 일. và việc xây dựng hội thánh ạ. 네, 이것이 다 하나님의 일이잖아요. Tất cả những cái việc đó đều là việc của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리 그것을 해야 됩니다. Và chúng ta phải làm những công việc đó ạ. 그것을 할 때 Khi chúng ta làm những công việc đó 하나님 우리에게 양식을 주셔요. thì Đức Chúa Trời ban lương thực cho chúng ta. 그리고 수고함으로 낙을 누리게 하셨다고 했죠. Và Chúa đã nói rằng những ai mà chịu vất vả khổ nhọc thì sẽ được hưởng những công lao của 우리가 mình đúng không ạ? 그리스도인이 하나님의 일을 할 때 Khi mà chúng ta làm công việc của Đấng Christ 거기서 큰 기쁨과 보람을 느낄 수 thì 있습니다. chúng ta có thể cảm nhận được một cái niềm vui và ý nghĩa lớn ở đó ạ. 우리가 하나님과 함께 일하는 자로서 너희를 권하노니 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라.
Vì cùng làm việc với Đức Chúa Trời, chúng tôi này xin anh em đừng nhận ân điển của Đức Chúa Trời một cách vô ích ạ. 예, 한 구절만 찾아보죠. Chúng ta cùng tìm thêm một câu Kinh Thánh nữa nhé. 고린도전서 15장입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 ạ. 고린도전서 15장 Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 ạ. 10절입니다. Đoạn 15 câu 10 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러나 나의 나된 것은 하나님의 은혜로 된 것이니 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하여 내가 모든 사도보다 더 많이 수고하였으나 내가 아니요 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜로다. 하나님의 은혜가 채워지니까요 수고하는 자가 되잖아요. Bởi vì nhờ 고린도전서 15장 10절이죠. 내게 주신 그의 은혜가 헛되지 아니하여 내가 모든 사도보다 더 많이 수고하였으나. ân điển Ngài ban cho tôi không phải là vô ích, trái lại tôi làm việc nhiều hơn tất cả những người khác ạ. 아까 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라 이렇게 권유했잖아요. Vậy ở trong sách Kinh Thánh á, thì Phaolô đã khuyên rằng đừng nhận ân điển của Đức Trời một cách vô ích, đúng không ạ? 그러니까 하나님의 은혜가 채워지면 Thế nên khi mà ân điển của Đức Trời được lấp đầy trong mình ạ, 하나님과 함께 일하는 자가 된다니까요. thì sẽ trở thành người cùng làm việc với Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 은혜가 채워졌는데 수고하지 않는 것은 헛된 거잖아요. Mặc dù đã được lấp đầy ân điển của Đức Chúa Trời rồi nhưng mà lại không có chịu vất vả trong công việc của Chúa thì đó là vô ích ạ. 이 은혜의 정상적인 반응은 수고입니다. Thế là cái phản ứng bình thường nhất đối với ân điển của Chúa đó là chúng ta chịu vất vả vì Chúa. 우리는 전도하는 자가 돼야 되잖아요. Và chúng ta chẳng phải là chúng ta cũng cần phải trở thành người truyền giảng hay sao ạ? 십자가의 은혜는 모든 사람들에게 임했습니다. Ân điển của thập tự giá đã được giáng trên tất cả mọi người rồi ạ. 나만 구원시키시려고 돌아가신 게 아니에요. 예수님께서. Đức Chúa Giêsu không phải là đã chết như thế vậy là chỉ để cứu rỗi mỗi một mình bản thân mình đâu ạ. 온 세상 모든 사람들을 위해서 예수님 돌아가셨습니다. Mà Đức Chúa Giêsu đã chết vì tất cả mọi người ở trên thế gian này ạ. 예, 죄값을 다 치르셨습니다. Chúa đã trả giá tội lỗi hết cho rồi ạ. 근데 이것을 전하지 않는 것은 Nhưng cái việc mà không có truyền giao điều đó 십자가를 헛되게 만드는 거잖아요. thì chính là làm cho thập tự giá trở nên vô ích, đúng không ạ? 예, 우리가 전도하는 일을 해야 돼요. Chúng ta phải làm cái công việc truyền giảng ạ. 전도의 수고를 해야 됩니다. Chúng ta phải chịu khó, chịu vất vả vì việc truyền giao tin lành ạ. 우리가 전도하는 이유가 뭘까요? Lý do mà chúng ta truyền giảng là gì vậy ạ? 뭐 여러 가지 이유가 있겠죠. Chắc là cũng có nhiều lý do khác nhau ạ. 예, 뭐 가족들이 불쌍해서, Bởi vì thấy thương gia đình của mình 또 지옥이 무서워서, và cũng bởi vì sợ địa ngục nữa. 하나님의 명령이기 때문에 Và bởi vì cái việc truyền giảng đó cũng là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời. 전도가 가장 귀하고 가치 있는 일이기 때문에 Và bởi vì việc truyền giảng là một việc có giá trị và quý giá nhất. 전도의 이유는요. Nhưng mà cái lý do truyền giảng là gì ạ? 가장 큰 이유는 Cái lý do lớn nhất ấy, 하나님께 은혜를 받았기 때문이에요. đó là bởi vì mình đã nhận được ân điển của Đức Chúa Trời rồi nên mình mới truyền 우리가 giảng. 왜 전도하냐면요. Tại sao chúng ta lại truyền giảng ạ? 하나님의 은혜를 받았기 때문에 그런 Đó là 거예요. bởi vì chúng ta đã nhận được ân điển của Đức Chúa Trời rồi cho nên mới làm như thế vậy ạ. 여호와께서 내게 주신 모든 은혜를 무엇으로 보답할꼬? Tôi sẽ lấy gì để báo đáp Đức Giê-hô-va về những điều Ngài đã làm cho tôi ạ? 은혜를 받으니까 어때요? Bởi vì đã nhận được ân điển rồi nên là bản thân cảm thấy thế nào ạ? 어떻게 무엇으로 보답할꼬가 나오잖아요. Thì có được cái tấm lòng là con phải lấy gì để báo đáp ân điển của Chúa đây ạ? 우리가 은혜를 받으면요 수고하는 자가 된다니까요. Khi mà chúng ta nhận được ân điển rồi thì chúng ta trở thành người chịu vất vả vì Chúa ạ. 그래서 전도하는 거예요. Thế nên chúng ta mới truyền giảng tin lành ạ. 나를 사랑하시고 나를 위해서 십자가에 죽으신 하나님의 은혜가 크니까요. Bởi vì ân điển của Đức Chúa Trời là đấng đã yêu thương mình ạ và đã chết vì mình ở trên thập tự giá đó quá lớn ạ. 그래서 전도하는 거예요. Thế nên mình mới truyền giảng. 우리는 빚진 자입니다. 빚진 자. Chúng ta là những người mắc nợ ạ. 로마서 1장에 보면 Ở trong sách Roma đoạn 1 헬라인이나 야만이나 지혜 있는 자나 어리석은 자에게 다 내가 빚진 자다 말씀하시죠. đã có cái lời Kinh Thánh nói rằng tôi mắc nợ cả người bán khai lẫn người gì nhỉ? Hy Lạp.
내가 빚진 자다. Tôi là người mắc nợ tất cả. 이 바울은 무슨 빚을 그렇게 졌습니까? Mà sứ đồ Phaolô đã mắc nợ gì ạ? 은혜의 빚입니다. Đã mắc món nợ ân điển ạ. 우린 이 빚을 생각해야 돼요. Chúng ta phải nghĩ đến cái món nợ này ạ. 예. 어떤 사람이 돈을 빌렸습니다. Có ai đó thì vay tiền rồi ạ. 근데 갚을 생각이 없네요. Nhưng mà lại không có cái suy nghĩ trả tiền ạ. 핸드폰을 바꿨어요. Rồi cũng thay điện thoại mới, 오토바이도 바꿨네. rồi cũng thay mua xe mới, xe ô tô mới, xe máy mới ạ. 근데 왜 돈을 안 갚을까? Nhưng mà tại sao lại không có trả nợ ạ, trả tiền ạ? 그런 분들이 좀 있어요. Thầy thấy là cũng có một vài người như thế vậy ạ. 빚에 대해서 잊어버렸어. Quên luôn là mình đã mắc nợ ạ. 갚을 생각이 없어. Rồi cũng không có suy nghĩ trả nợ ạ. 그러니까 빚에 대해서 생각을 안 하면요. Nếu như không có suy nghĩ cần phải trả nợ 빚에 대한 부담이 없습니다. thì sẽ không thấy áp lực về món nợ đó ạ. 갚아야 된다고 하는 그런 압박감이 없습니다. Và cũng không có cái áp bách, 압력, không có cái áp lực ạ. 부담. Không cảm thấy gánh nặng, không có cái gánh nặng là mình phải trả nợ ạ. 예. 가끔가다 그런 분들 있죠. Thi thoảng cũng có những người như vậy đúng không? Mọi người cũng gặp đúng không ạ? 그런데 빚에 대해서 생각하는 사람은 Tuy nhiên cái người nào mà nghĩ đến cái món nợ mình đã mắc ạ 빚을 갚는다니까요. thì sẽ trả nợ ạ. 부담을 갖는다니까요. Và cảm thấy áp lực gánh nặng về điều đó ạ. 갚아야 된다고 하는 그런 생각이 있습니다. Và có cái suy nghĩ là mình phải trả món nợ này ạ. 빚에 대해서 생각하는 사람이 Người nào nghĩ đến món nợ mình đã mắc 빚을 갚아가는 거예요. thì sẽ trả nợ ạ. 네. 우리가 빚진 자죠. Chúng ta là những người mắc nợ đúng không ạ? 은혜의 빚입니다. Người mắc nợ ân điển ạ. 누가 빚을 갚는다고요? Ai là người sẽ trả nợ ạ? 빚을 생각하는 사람. Là những người mà nghĩ đến món nợ mình đã mắc ạ. 하나님께 받은 은혜를 생각하는 사람이 Những người nào mà nghĩ đến ân điển của Đức Chúa Trời 그 은혜의 빚을 갚아가는 거예요. thì sẽ sống một đời sống á, trả cái món nợ ân điển đó ạ. 우리는 날마다 하나님 은혜를 생각해야 됩니다. Mỗi ngày chúng ta đều phải nghĩ đến ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 내게 주신 크신 은혜. Ân điển to lớn mà Chúa đã ban cho chúng ta ạ. 그리고 수고하는 자가 돼야 됩니다. Và chúng ta phải trở thành những người chịu khó nhọc ạ, chịu vất vả ạ. 오늘 하나님과 함께 일하는 자들에 대해서 좀 생각해 봤습니다. Ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau học về những người cùng làm việc với Đức Chúa Trời ạ. 우리는요 하나님과 함께 일하는 자들입니다. Chúng ta là những người cùng làm việc với Đức Chúa Trời nha. 네. 하나님과 함께 일한다는 것은 하나님 함께 계신다는 거예요. Cùng làm việc với Đức Chúa Trời ở đây có nghĩa là Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta đấy ạ. 하나님의 능력이 함께 거하는 겁니다. Và quyền năng của Đức Chúa Trời ở trong chúng ta ạ. 그래서 과거에 믿음의 선진들이 했던 것처럼 Thế nên là giống như những bậc tiền bối của đức tin ở trong quá khứ ạ, 우리도 정말 큰 일을 할 수 있어요. thì chúng ta cũng có thể làm được những cái việc thực sự lớn ạ. 복음이 전해지는 것만큼 큰 일은 없습니다. Không có cái việc nào lớn hơn cái việc mà tin lành được truyền giao đi ạ. 한 영혼이 지옥 갈 영혼이 지옥에서 천국으로 옮겨지는 것보다 큰 일이 어디 있습니까? Và làm gì có cái việc nào lớn hơn cái việc mà một linh hồn đáng ra phải đi xuống địa ngục đó lại được sự cứu rỗi và được chuyển lên thiên đàng ạ. 안 된다고 생각하지 마셔요. Chúng ta đừng nghĩ rằng việc truyền giảng là không được đâu, 됩니다. mà sẽ được đấy ạ. 나는 못하죠. 우리는 못하죠. Chúng ta thì không thể làm được, mình thì không thể làm được ạ. 하나님은 하실 수 있어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài có thể làm được ạ. 그 스티브 잡스가요. Và Steven Jobs ạ, 그 직원들한테 그렇게 항상 이야기했대요. nghe nói rằng ông đã luôn nói với nhân viên của mình như thế này ạ: 우리는 세상을 바꿀 수 있다. chúng ta có thể làm thay đổi được thế giới này. 그러니까 아이폰 같은 게 나오는 거예요. Bởi vì như thế nên mới làm ra những cái như điện thoại iPhone đấy ạ. 대단한 게 나왔잖아요. Chẳng phải là cái rất tuyệt vời đã được được làm ra hay sao? 세상에서도 할 수 있다. 이게 얼마나 중요한지 몰라요. 세상에. 세상에서도 할 수 있다라고 믿는 것이 얼마나 중요한지 몰라요. Mà cái việc mà tin rằng mình có thể làm được cái điều gì đó ở trên thế gian này, đó cũng là một cái điều tuyệt vời với bao nhiêu ạ. 근데 성령을 갖고 있는 우리가 왜 못하겠습니까? Vậy thì chúng ta là những người đang có Đức Thánh Linh như này thì tại sao chúng ta lại không thể ạ? 문제는 성령을 자꾸 소멸하니까 문제죠. Vấn đề là do chúng ta cứ thường xuyên dập tắt Đức Thánh Linh cho nên mới như thế thôi ạ. 하나님의 일은요. Công việc của Đức Chúa Trời ạ, 작은 일로 시작해서 큰 일로 옮겨지는 겁니다. được bắt đầu từ việc nhỏ và được chuyển qua thành việc lớn đấy ạ. 하나님의 원리 원칙이에요. Và đó là quy luật nguyên tắc của Đức Chúa Trời. 아무리 작은 일이라고 할지라도 Cho dù đó là một cái việc nhỏ đến đâu đi chăng nữa,
하나님과 연결됐을 때 그것은 큰 가치를 지닙니다. Nhưng mà khi cái việc đó được kết nối với Đức Chúa Trời thì nó sẽ đem theo một cái giá trị rất lớn 우리는 ạ. 작은 일에 충성돼야 돼요. Thì chúng ta cần phải trung tín từ những việc nhỏ ạ. 하나님 다 보십니다. Và Đức Chúa Trời thì đang nhìn thấy hết ạ. 네. 스스로를 초라하다고 생각하지 마셔요. Và chúng ta cũng đừng tự thấy coi mình ạ là người tiều tụy ạ. 네. 작은 일에 충성하십시오. Mà chúng ta hãy trung tín từ việc nhỏ đi ạ. 하나님이 그것을 귀하게 보실 Và Đức 겁니다. Chúa Trời Ngài chắc chắn sẽ coi cái điều đó là quý giá ạ. 그리고 반드시 그에게 큰 것을 충성하도록 또 맡기실 겁니다. Và nhất định là Ngài sẽ ban cho cái người trung tín cho cái việc nhỏ đó công việc lớn ạ. 네, 우리는 그리스도의 사신입니다. Chúng ta là đại sứ của Đấng Christ ạ. 사신은 특별한 사람들이잖아요. Đại sứ là những người đặc biệt mà đúng không ạ? 우리 가정에 그리스도의 사신으로 우리를 보내셨고 Chúa đã sai chúng ta làm đại sứ của Ngài đến trong gia đình của chúng ta. 우리 직장에도 우리 학교에도 내가 그리스도의 사신으로서 사는 겁니다. Và mình cũng đang sống với thân phận là đại sứ của Đấng Christ ở nơi làm việc của chúng ta hay là ở trường học. 예, 우리는 사명감을 가져야 돼요. Thế chúng ta cần phải mang theo cái tinh thần trách nhiệm ạ. 비장한 마음을 가져야 됩니다. Và phải mang theo một cái tấm lòng bi tráng ạ. 우리에게 주신 하나님의 모든 은혜가 우리 삶 속에서 헛되지 않기를 바랍니다. Và hy vọng rằng tất cả mọi ân điển mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta không có trở nên vô ích trong đời sống của chúng ta. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 저희를 구원하시고 저희에게 주님의 일을 맡겨주셔서 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con và giao phó công việc của Ngài cho chúng con. 저희의 연약한 믿음을 붙잡아 주시고 우리의 믿음이 커질 수 있도록 do아주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy nắm giữ đức tin nhỏ bé của chúng con và khiến cho đức tin này ngày càng trở nên lớn hơn. 우리가 하나님의 사신으로 있다는 것을 잊지 않도록 도와주시기 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Chúa giúp đỡ chúng con để chúng con không quên đi rằng chúng con đang sống với thân phận là đại sứ của Đấng Christ. 또 주님의 모든 은혜가 헛되지 않을 수 있도록 우리 삶 가운데 우리가 은혜의 반응을 할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con để chúng con có thể phản ứng về ân điển của Chúa trong đời sống của chúng con, để mọi ân điển mà chúng con đã nhận được từ Chúa không trở nên vô ích. 하나님의 능력으로 많은 영혼들이 거듭날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng Chúa giúp đỡ chúng con để qua bằng quyền năng của Ngài mà có nhiều người hơn nữa nhận được sự cứu rỗi. 주님 한 주간 또 사이공교회 집회를 인도해 주셔서 감사를 드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài cũng đã dẫn dắt hội thánh Sài Gòn diễn ra hội thảo kinh thánh trong một tuần vừa qua. 말씀을 전해 주신 김남호 목사님 또 안전하게 올라올 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để thầy Sáng, người đã giao giảng trong đợt hội thảo kinh thánh lần này, kết thúc hội thảo có thể trở về Hà Nội an toàn. 또 5월 몇 주 전부터 있었던 그 전도 집회를 통해서 우리 구원받은 귀한 영혼들이 있습니다. Chúa ơi, và cũng có một vài anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi trong đợt hội thảo kinh thánh tuần trước. 또 교회 안에 거할 수 있도록 또 하나님의 은혜 가운데 양육받을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để những chị em đó có thể gắn thật chặt vào trong hội thánh, ở trong sự thông công và đón nhận được nhiều ân điển của Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.